Các tỷ tỷ, muội thấy một của tỷ phu dường như động đậy. Ban ngày ban mặt nói bậy bạ gì. Tên cặn bã Liễu Thượng Quệ đó giờ đã xuống 18 tầng địa ngục, bị Diêm Dương chiên trong vạc dầu rồi. Tỷ phu sống lại thật rồi. Mình sống lại rồi. Đang nhận diện danh tính, thân xác ký chủ chưa sống lại. Tên cóc là Liễu Thượng Quệ, là kẻ lụy tình si mê thông qua Lý Như Yên. Vì cô ta mà tiêu hết lương thực và gia sản, cuối cùng bây giờ mình là Triệu Như Ý đẩy xuống vực thẳm, cả hai đồng quy vô tận. Đây là năm cô em vợ của nguyên chủ. Nguyên chủ chỉ kiếm tiền theo đuổi Lý Như Yên, suýt nữa đã bán 5 người họ. Sao sống lại vào thân xác của một tên súc sinh vậy? Thôi kệ, leo ra ngoài trước đã. Đây là cái gì? Chúc mừng ký chủ nhận được hệ thống bình báu thần nông. Mỗi khi nhận được 3 điểm tha thứ từ em vợ là có thể kích hoạt thần lực của bình báu một lần, thi triển kỳ tích thần nông. Đã vậy à? Bình tĩnh. Ta nhặt được một viên thuốc tiên dưới đáy vực. Trên giấy gói có viết, cho người sống uống là có thể đổi được một mạng. Chúng ta tiện hắn xuống dưới để đổi tỷ tỷ về. Nhặt được, liệu có ổn không? Nhưng Liễu Thường Quệ đã sống lại rồi, chúng ta cứ thử xem. Biết đâu có thể đổi được tỷ tỷ về. Lên. Tỷ phu. Các cô thế này không được không được. Trái với luân thường đạo lý, mà còn ngay trước mộ của tỷ tỷ các cô. Tỷ phu, uống thuốc đi. Đây là cái gì? Ta không phải Võ Đại Lang, ta không uống thuốc. Mau uống viên thuốc này vào. Mau đi đầu thai đội tỷ tỷ về đây. Cứu mạng, Để đội tỷ tỷ về đây. cứu mạng, Người kêu rách họng cũng cứu vô ích. mạng. Ta biết trước đây ta có lỗi với các cô, càng có lỗi với tỷ tỷ các cô. Nhưng mà ta thề ta nhất định sẽ làm lại cuộc đời. Đừng nói nhảm, mau uống đi. Các cô nghe ta nói. Các cô nghe ta nói đã. Lần này ta sống lại là để bù đắp cho các cô. Với lại, thời buổi bây giờ chỉ có nam nhân mới được chia ruộng đất. Ta qua đời, ruộng đất sẽ bị tịch thu. Các cô không có ruộng đất, lấy gì mà ăn? Tam tỷ, hình như hắn nói đúng. Nếu hắn qua đời, chúng ta mất hết ruộng đất. Vậy chẳng phải chúng ta đều phải chịu đói sao? Cũng không thể để hắn hưởng lợi được. Đợi đó. Cô... Thả hắn xuống cho ta. Quan phủ làm sao biết hắn là nam nhân hay là thái giám chứ? Ta hứa với mấy cô, sau này ta nhất định sẽ để các cô ăn no mặc ấm. Nếu không trời đánh thánh vật. Làm thái giám 10 năm. Sau này ngươi mà còn dám làm chuyện có lỗi với bọn ta thì gốc gác Liễu gia đừng hòng giữ được nữa. Nhị tỷ, tam tỷ, để tình hắn đã thề độc, tạm thời tha cho hắn đi. Đa tạ, đa tạ. Ở đây đơn sơ quá đi. Nhưng để được họ tha thứ, vẫn nên giúp họ dọn dẹp lại thôi. Trước đây tên súc sinh này không bao giờ làm việc nhà. Chẳng lẽ hắn thật sự đổi tính rồi? Có tiến triển.
Ngươi ra sân sau làm gì? Ta ra đổ rác thôi. Muội làm gì vậy? Mấy năm nay lương thực không đủ, ta đành phải lấy áo cay ra để lo cho các tỷ muội. Ngươi đừng mơ, không có phần của ngươi. Ngươi buông ra, ngươi không buông ta la lên đó. Mặc vào đi. Ta là tỷ phu của muội, để ta tìm cách. Ta nhất định sẽ để các muội được ăn no mặc ấm. Thật không? Yes, gom đủ 3 điểm. Như vậy là có thể sử dụng thần lực của bình báo rồi. Đó là kỳ tích thần nông. Chắc chắn liên quan tới làm nông. Phải mau đi tìm hạt giống. Tìm thấy rồi, mau ra đây. Có đồ ăn rồi. Đồ ăn đâu? Ở đâu? Ở đâu vậy? Đây, ngay tại đây. Chúng ta sắp được ăn một bữa no nê rồi. Tỷ phu, ngươi đang đùa gì vậy? Có mấy hạt bí đỏ còn không đủ nhét kẻ răng. Đây là cái mà ngươi nói sẽ để cho bọn ta ăn no mặc ấm. Đồ điên. Lát nữa ta sẽ cho các cô mở mang tầm mắt. Linh lộ sinh trưởng nhất định liên quan tới sự sinh trưởng. Ta chọn linh lộ sinh trưởng. Chúc mừng ký chủ đã nhận được một giọt linh lộ sinh trưởng. Nhìn kỹ nha. Trong hố sắp mọc ra lương thực đủ cho tất cả chúng ta ăn. Tỷ phu, có phải ngươi thấy đùa giỡn với bọn ta vui lắm à? Ủa? Sao không có tác dụng vậy? Không lý nào như vậy. Nhưng bây giờ ta còn sức lực. Cho ngươi một trận đá, trút giận cho các tỷ muội. Ê, đừng. Đừng đánh nữa. Mà ngươi nhìn kìa, đây là cái gì? Đây là bí đỏ. Nhưng sao nó to quá vậy? Hệ thống này lợi hại thật. Không ngờ chỉ cần một giọt linh lộ sẽ trồng được bí đỏ to thế này. Đứng ngay ra làm gì? Mau cắt ra rồi cất đi. Mang vào hầm chứa. Rồi lấy một phần ra nấu ăn. Ăn no nê quá. Ta chưa bao giờ thấy trái bí đỏ nào to như vậy. Lâu rồi mới được ăn no thế này. Không ngờ trái bí đỏ to này cũng ngon quá. Ta cũng vậy. No tới mức qua mắt chóng mặt. Ta đã thề là sẽ để các muội ăn no mặc ấm, bù đắp cho các muội, thì nhất định sẽ làm được. Giờ thì các muội có thể tin ta, tha lỗi cho ta chưa? 7 điểm tha thứ. Mình phát tài rồi. Đệ tỷ phu, Quỳnh nói cho ta nghe sao Quỳnh biến ra được trái bí đỏ to kinh khủng vậy. Đúng đó tỷ phu, Quỳnh nói bọn ta biết đi. Nếu ngày nào chúng ta cũng trồng được bí đỏ to như vậy thì không cần phải chịu đói nữa. Chúng ta còn có thể đem đi bán lấy tiền. Nói đi tỷ phu, năn nỉ Quỳnh đó. Dựa vào cái này. Nó đây chỉ là một cái bình thôi mà. Hệ thống, đổi cho ta một giọt linh lộ sinh trưởng. Là nhờ vào linh lộ ở bên trong. Như Mộng, lấy cái chén. Ồ, đây là linh lộ sinh trưởng, là một trái bí đỏ lớn sao? Ê da, đừng giành nữa, ta không thấy gì hết. Rơi lên áo ta rồi. Vậy phải làm sao? Đợi đã, hình như cũng chẳng có gì thay đổi. Hóa ra cũng chỉ là giọt sương bình thường thôi. Tỷ phu, Quỳnh lại lừa bọn ta. Không muốn nói có thể không nói. Không cần ở đây ra vẻ thần bí đâu. Có tin bọn ta treo Quỳnh lên
bỏ đói Quynh 3 ngày để ăn ủi đại tỷ không? Ta thấy giờ treo hắn luôn đi. Không phải, ta thật sự không lừa các muội. Dì tỷ, hình như cơ thể muội trở nên có chút kỳ lạ. Có tác dụng với cả người sao? Liễu Thượng Quệ, Quynh làm hại ta rồi, Quynh mau biến ta trở lại đi. Ta chỉ có một bộ đồ này, nếu mà trách, làm sao sau này ra đường nữa? Cái này, ta cũng không ngờ nó không chỉ có tác dụng với thực vật. Hơn nữa Như Thần, chuyện này đối với muội cũng đâu phải chuyện xấu. Quynh, Muội đừng gấp, ta mua cho muội bộ đồ mới là được rồi. thật không? Một bộ đồ thì có gì khó, lương thực ta còn lo được mà. Vậy, ta cũng muốn, ta cũng muốn, ta cũng muốn nữa. Ta cũng muốn. Nữ nhân các muội, sao cứ nghe thấy đồ mới là mắt sáng rỡ lên vậy? Ta hứa với các muội, mỗi người đều có phần. Nghe nói thì đơn giản lắm. Vậy tiền đâu ra mà mua? Đúng đó tỷ phu, đam bộ đồ, tốn không ít tiền đâu. 5 người các muội, không ai có thói quen tiết kiệm tiền hả? Bọn ta không có tiền, Quynh không biết sao? Hết hồn, suýt nữa quên mất. Nguyên chủ đem hết gia sản cho thôn Hoa rồi. Ta còn một đồng này. Một đồng còn không đổi được một thước giải. Ngũ muội, đợi dì tỷ tìm mấy mảnh giải, giá lại mấy chỗ hở cho muội nha. Đành phải chạy thôi. 1 đồng là đủ rồi. Đưa đồng xu cho ta. Ta đảm bảo từng người các muội đều sẽ có đồ mới được làm từ loại vải tốt nhất. Linh lộ sinh trưởng liên quan tới sinh trưởng. Vậy linh lộ tài bảo chắc chắn liên quan tới tiền. Hệ thống, đổi cho ta một giọt linh lộ tài bảo. Đã đổ xong, ký chủ nhận được một giọt linh lộ tài bảo. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ có tiền xài không bao giờ hết. Liễu Thượng Huệ, người có biết các muội muội để giành được một đồng vất vả thế nào không? Tỷ phu, dù Quynh chôn đồng xu xuống đất 100 năm, nó cũng không mọc ra vàng đâu. Đào cái hố, lấp ít đất, đếm 1, 2, 3, 4, 5. Ruộng của mình tự trồng gì cũng ra cây hái tiền. Các muội đứng đó làm gì? Qua đây cùng đọc đi, như vậy mới linh. Thôi rồi, có khi nào tỷ phu bị điên rồi không? Chúng ta mặc kệ hắn đi, để tránh bị lai bệnh điên. Đi thôi. Đào cái hố, lấp ít đất, đếm 1, 2, 3, 4, 5. Đào cái hố, lấp ít đất. Nhanh lên đi tổ tông. Rốt cuộc cái này có tác dụng không vậy? Đào cái hố, lấp ít đất, đếm 1, 2, 3, 4, 5. Ruộng của mình tự trồng gì cũng ra cây hái tiền. Các tỷ muội mau nhìn kìa. Các tỷ tỷ, muội có nhìn nhầm không? Đây là một cái cây treo đầy đồng tiền xu. Phát tài trong im lặng, đừng để người khác biết. Tam muội, muội cùng ta gọi tỷ phu chạy. Tứ muội, ngũ muội, lục muội, các muội gỡ từng đồng tiền ở trên cây vàng đây xuống. Tỉnh dậy đi, mau, mau lên.
Ta lại chứng minh được bản thân rồi đúng không? Ta đã hứa với các muội, có ăn có mặc có tiền tiêu, chắc chắn sẽ dẫn. Bớt nói nhảm. Chắc chắn là tỷ tỷ trên trời có linh phù hộ cho tỷ muội bọn ta. Nhưng để Tình Quynh ở ngoài lăn lộn suốt một đêm, tối nay không cần ngủ ở ngoài nữa, cho Quynh ngủ ở phòng bên đó. Tuyệt quá, có số tiền này chúng ta đều có đồ mới để mặc. Đó chẳng phải là kẻ si mê mình Liễu Thượng Quệ sao? Hắn phát tài rồi. Vậy chẳng phải mình cũng sẽ phát tài sao? Liễu Lan, lâu lắm rồi Quynh không đến thăm người ta. Ta nhớ Quynh lắm luôn đó. Quynh xem, ta đói đến ốm rồi nè. Thấy chưa, đúng là chứng nào tật nấy. Nhìn hắn hớn hở khi thấy Liễu Như Yên kìa. Giờ hắn kiếm được nhiều tiền như vậy. Chắc chắn lại là con hồ ly tinh này. Lần này, chúng ta nhất định phải giữ kỹ số tiền này. Thảo nào nguyên chủ sẵn lòng vì cô ta mà bỏ cả vợ lẫn em vợ. Dáng vẻ lẳng lơ này đúng là quyến rũ thật. Đi thôi ca ca. Lên trấn đi. Lên trấn làm gì? Quỳnh lại nói đùa rồi. Đâu phải lần đầu Quỳnh đi cùng người ta. Bao nhiêu người ở đây, người ta nói ra ngại lắm đó. Có gì thì nói thẳng. Trên trấn mới mở một tiệm phấn son. Phấn son trong đó đẹp lắm. Nhưng người ta không có tiền mua. Thì ra coi mình là cái máy rút tiền. Trước đây nguyên chủ nghe lời cô răm rắp, nhưng ở chỗ ta thì đừng hòng. Cút. Muốn mua hả? Tự lấy tiền mình mà mua. Sao có thể như vậy? Quỳnh vừa nói gì với ta? Ta bảo cút. Sao? Nghe không rõ à? Đến chỗ Lan Trung ở đầu thôn, khám tay cho kỹ đi. Đây có còn là tỷ phu mà chúng ta biết không? Phải biết là hồi đó hắn về người phụ nữ này từng hợp tiếng chó sủa đó. Đúng là có chuyện đó. Hồi trước, Lý Như Yên liếc mắt đưa tình một cái, hắn đã sướng trơn cả người. Vậy mà bây giờ lại từ chối cô ta. Có lẽ tỷ phu thực sự đã thay đổi tâm tính, làm lại cuộc đời rồi. Tên nông phu này mới có chút tiền đã lên mặt rồi. Giờ mình đang túng thiếu, phải tráng nhịn, dỗ ngọt hắn chút vậy. Liễu Lan, sao Quynh nỡ lòng sỉ nhục người ta? Thế này người ta phải sống sao đây? Lúc trước là ta không tốt, tệ bạc với Quynh. Bây giờ để ta... Lý Như Yên, tiền này là để 5 người em vợ của ta mua đồ ăn đồ mặc. Không có xu nào cho cô đâu. Nhân lúc ta còn nói chuyện tử tế với cô, mau biến đi. Liễu Thường Quệ, hôm nay bà đang nể mặt người quá rồi đúng không? Làm người không biết trời cao đất dày luôn. Ta nói người biết, hôm nay nếu người không xin lỗi ta, đưa tiền cho ta xài, ta không bao giờ ngó ngàng tới ngươi nữa. Tỷ phu sẽ không xuống nước chứ, nếu hắn thật sự muốn làm vậy. Các tỷ muội đừng mềm lòng, tiễn hắn xuống dưới rồi đón tỷ tỷ về. Dù sao chúng ta cũng có tiền rồi. Lại nhảy dài vòng, còn dám đánh ta? Ai cho cô lá gan đó? Ai cho cô lá gan đó? Cái tát này là đánh thay quá khứ không bằng súc sinh của ta. Cái tát này là đánh thay người vợ quá cố của ta. Cái tát này là đánh thay tất cả những kẻ si tình bị cô dắt kiệt không chừa gì. Lý Như Yên, giờ ta chỉ muốn cùng 5 người em vợ sống ngày tháng bình yên. Cô mau biến ngay đi. Nếu không, không chỉ đơn giản là ăn tát đâu. Hắn đánh trả luôn à? Được, được lắm. Nếu như ngươi muốn cắt đứt quan hệ với ta, thì đừng trách ta tuyệt tình. Bây giờ ta sẽ gọi tòa Sơn Hộ ca ca đến thay ta đòi lại công bằng. Không phải ngươi muốn dẫn theo 5 cô em vợ cùng nhau sống bình yên sao? Giờ ta sẽ tiễn các người xuống dưới đó,
sẵn tiện đoàn tụ với người vợ quá cố của người. Các người sống bình yên dưới địa ngục đi. Tọa Sơn Hổ. Tòa Sơn Hổ là tên ác bá chung này, chuyên ức hiếp dân lành, tội ác tày trời. Không ngờ Lý Như Yên đó có gian tình với hắn. Mau, chúng ta mau đi thôi, đợi hắn tới là không kịp đâu. Hiện tại Linh Lộ chưa thấy có khả năng chiến đấu gì. Chôn là thượng sách. Tính sổ với cô sao? Mau cầm tiền rồi rút thôi. Có tiền đi đâu sống cũng được. Cây, đừng lấy nữa. Đi thôi. Không được đi. Đồ súc sinh, hôm nay nếu ngươi không giao tiền ra, bà đây lấy mạng ngươi. Cút ra. Đồ phụ nữ lăng loàn đê tiện. Chúng ta đi. Tiêu rồi. Vẫn chậm một bước. Ông đây thấy pháo hiệu của Như Yên trên trời. Đám các ngươi ức hiếp bảo bối của ông đây hả? Đám các ngươi ức hiếp bảo bối của ông đây hả? Hổ ca, lúc nãy ta đi ngang qua, tên Liễu Thượng Quệ này nói với ta rằng định cưỡng bức ta về bảo vệ đứa nhỏ, liều mạng chống cự. Nhưng tên súc sinh này, hắn thẹn quá giận, dẫn theo 5 cô em vợ của hắn cùng nhau ức hiếp ta, suýt nữa đã đánh nát mặt ta, còn muốn làm nhục rồi lấy mạng ta. Ngươi nói bậy, rõ ràng là ngươi muốn cướp tài sản nhà ta còn đổi trắng thay đen. Không sao, bảo bối, ta làm chủ cho nàng. Ta không thấy Như Yên cướp tiền, chỉ thấy các ngươi vô cớ ức hiếp nàng. Con người ta coi trọng công bằng nhất. Nữ nhân của ngươi đánh nữ nhân của ta, vậy thì phải trả giá gấp 10. Người đâu? Lên cho ta. Dạ. Tác tới khi bảo bối của ta vừa ý. Ngươi thử động đậy xem. Lúc trước hắn bò với Mộ lên, lẽ ra nên nghe lời ta, tiện hắn đi luôn cho rồi. Bây giờ hay rồi, còn phải cùng hắn chịu sỉ nhục của tên này. Đều tại nhị tỷ mềm lòng. Ta còn chưa kịp mặc đồ mới nữa. Hộ ca, tên tiểu tử này giàu lắm. Lúc nãy ta còn thấy bọn họ đang ném cả đống tiền trong sân đó. Tên tiểu tử này giàu vậy sao? Vậy còn nói nhảm với hắn làm gì? Tiểu tử, nộp tiền ra đây cho ta, nếu không hôm nay ta chém tụi nó luôn. Tỷ phu đã đổi tính, nhưng hắn sẽ không vì ham của, vì tiền tài mà mặc kệ chúng ta chứ. Nói câu dứt khoát đi, nộp tiền hay là bỏ tính mạng 5 cô em vợ của ngươi? Ta... Bây giờ dù mình có nộp tiền, chắc bọn chúng cũng không bỏ qua. Muốn giải quyết triệt để rắc rối trước mắt, không thể nào không dùng tới vũ lực. Đúng rồi, lần trước Dị tỷ, hình như cơ thể muội trở nên có chút kỳ lạ. có tác dụng với cả người à. Linh lộ đó chỉ mới chạm vào da đã khiến ngực của Như Thần thay đổi lớn đến vậy. Nếu mình uống nó vào... Hệ thống, bây giờ ta còn bao nhiêu điểm tha thứ? Bây giờ cậu còn được 2 điểm để đổi được linh lộ sinh trưởng, còn thiếu 1 điểm tha thứ. Nghĩ kỹ chưa hả? Còn lề mề nữa, huynh đệ của ông đây sẽ ra tay đó. Ta đưa. Nhưng mà tiền không ở chỗ ta, ở trên người em vợ ta lấy liền. Nhanh lên. Dư Tinh, bây giờ ta có cách đánh bại bọn cướp, nhưng cần cô phối hợp. Thật không tỷ phu? Ta phải giúp huynh thế nào? Cô mau nghĩ lại mấy ngày qua ta tốt với cô thế nào, rồi thật lòng tha thứ cho ta. Tha thứ cho huynh là giải quyết được bọn cướp. Ồ, tuy mấy ngày qua tỷ phu rất tốt với mình, nhưng lúc trước hắn tệ bạc như vậy, giờ bảo mình tha thứ. Mau làm theo đi, nếu không mọi người đều mất mạng đó. Hổ ca, ta thấy tên vô dụng này chưa thấy quan tài chưa đủ lệ, cho hắn nếm chút mùi đi. Tuyền Phong, chém trước một đứa đi, cho tụi nó biết điều một chút. Mau nói tha thứ cho ta, nếu không tứ muội sẽ tiêu đời đó. Ta tha thứ cho huynh. Hệ thống, đổi linh lộ sinh trưởng cho ta. Đổi thành công.
Không biết lượng sức. Quái vật. Hoảng gì mà hoảng. Tọa sơn hổ ta lăn lộn bao năm. Yêu ma quỷ quái gì mà chưa từng thấy. Trò che mắt rẻ tiền. Ông đây chẻ người làm đôi. Không biết lượng sức. Cái tên này sao đột nhiên lại trở nên lợi hại vậy? Hôm nay ta sẽ trừ hại cho dân. Ngài tha mạng cho con đi. Là con có mắt không thấy Thái Sơn. Là con coi thường người khác. Đều tại người phụ nữ đó. Là cô ta lừa con tới đây. Ngài tha cho con lần này đi. Con muộn rồi. Biến trở về rồi à? Chẳng giữ được bao lâu cả. Sau khi trở về trạng thái cũ, mình không phải đối thủ của tòa Sơn Hổ, vẫn nên tìm cách đuổi hắn đi sẽ tốt hơn. Cút. Tụi con cút ngay đây. Tòa Sơn Hữu mới chạy đã sợ rồi hả? Ngươi quay lại. Lý Như Yên, tiếp theo tới lượt chúng ta tính sổ với nhau rồi. Không ngờ kẻ si tình Liễu Thượng Quệ này đột nhiên đổi tính rồi. Cứ tiếp tục ở lại, mình cũng chẳng kiếm được lợi gì, chỉ bằng chuồn là thượng sách. Nhìn bên kia. Chạy cũng nhanh dữ. Thấy chưa? Có ta ở đây, không ai bắt nạt được các muội. Bây giờ tha thứ cho ta chưa? Yes, cộng lại là 25 điểm. Cuộc sống ngày càng có hy vọng rồi. Nhưng sao cảm thấy cơ thể mệt mỏi thế này? Không lẽ kiệt sức sau khi biến lớn? Tỷ phu, tỷ phu, tỷ phu. Tỷ phu ngất rồi, mau lại giúp một tay, mau kéo nhị tỷ với tỷ phu dậy. Ồ. Nào. Tỷ phu, Quynh đừng có làm sao nha. Đây là thứ mình có thể xem sao? Trời đất ơi! Tỷ phu, Quynh vừa mới nhìn ta hả? Không được nhìn. Sướng quá đi, cả đời ta chưa bao giờ thấy nhiều tiền thế này. Tỷ phu, chúng ta nên tiêu số tiền này thế nào? Tiêu thì được rồi, nhưng ta sợ chúng ta tiêu xài không chừng mực, chẳng cầm cự được bao lâu. Ta không muốn phải sống những ngày tháng bữa đói bữa no nữa đâu. Có lý. Hệ thống, cây hái ra tiền này bao lâu ra tiền một lần? 1 tháng 1 lần. Ta vừa mới hỏi thần tài xong. Cây hái tiền của chúng ta mỗi tháng ra tiền một lần. Cho nên chỉ cần chúng ta sống bình thường, tiết kiệm một chút, cả đời này không cần lo cái ăn cái mặc nữa. Mỗi tháng cho ta nhiều thế này à? Vậy chẳng phải cả đời này tiêu không hết sao? Tỷ phu, Quynh với thần tài không lẽ là huynh đệ kết nghĩa? Vậy thì chúng ta có thể sống cuộc sống sung sướng hơn cả thủ phú. Cái sân này, cái căn nhà này có phải đơn sơ quá không? Hay là chúng ta đi mua một căn nhà lớn hơn, rồi lên huyện mua đồ mới, mỗi người một bộ. Mua đồ mới. Đi thôi, xuất phát. Xuất phát. Tỷ phu, bộ này thế nào? Cô mặc bộ này thì sao làm việc nông được? Đổi bộ khác đi. Tỷ phu, bộ này thì sao?
Chỉ cần cô không sợ Sắc Lang để mắt tới là được. Tỷ phu, hai bọn ta thì sao? Vậy mới bình thường chứ. Tỷ phu, bộ này mặc mát mẻ lắm, ta muốn lấy bộ này. Mau thay đi. Người ngoài mà thấy còn tưởng tao bán cô vào thanh lâu đó. Mau lên, mau lên. Không còn sớm nữa. Chúng ta mua đồ xong thì mau đi xem nhà lớn nào. Biết rồi. Còn cái, đó chẳng phải Liễu Thượng Quệ và 5 cô em vợ của hắn sao? Sao trong người nào người nấy cũng mặc đồ mới, còn mua nhiều đồ ăn đắt tiền như thế? Chẳng lẽ là phất lên rồi à? Tên tiểu tử đó hận không thể chân lục phủ ngũ tạng cho con mà. Chuyện này là sao vậy? Tên Liễu Thượng Quệ đó bao năm qua trông có vẻ hết lòng hết dạ với con, thực chất chỉ là giả nghèo, lừa gạt tình cảm thôi. Mẹ không biết đâu, trong sân nhà hắn có một cây hái tiền, trên cây đó một đầy tiền đồng. Mấy hôm trước con chỉ bảo hắn tặng con một chút tính vật định tình, ai mà ngờ hắn lại cùng 5 cô em vợ thay phiên hạ nhục con, còn suýt nữa đánh nát mặt con. Mẹ phải xử lý được hắn. Tiền của hắn chỉ có thể để chúng ta tiêu, để mấy con nhà đầu đó tiêu, ra thể thống gì nữa. Đứng lại. Đây là bà Dương bà. Bà tới đây làm gì? Ôi trời! Liễu Thượng Quệ, ngươi là đồ khốn nạn, ngươi không phải người. Ngươi đùa giỡn thanh xuân và tình cảm con gái ta, sau đó đá nó đi không thương tiếc. Đá thì cũng đá thôi, ngươi còn quỷ dung nhan của nó. Ngươi đúng là loại cầm thú trong cầm thú. Mọi người mau đến đây xem, cầm thú mà. Hai người đang định ăn dã. Năm đói kém chốn đã không dễ dàng, không ngờ vẫn xảy ra loại chuyện như vậy. Hai mẹ con nhà này thảm quá. Vốn chị phụ nữ sống trong thời buổi này đã khó khăn, mà còn bị tên cặn bã này đùa giỡn. Lý Như Yên lần trước bị bẻ mặt vẫn chưa. Còn kéo theo mẹ cô ta cùng nhau trói buộc đạo đức mình, còn muốn tống tiền mình. Lý Như Yên, hôm qua ta đã nói rất rõ ràng với cô rồi, chúng ta đã cắt đứt hoàn toàn. Mau tránh ra đi, đừng làm ảnh hưởng tâm trạng đi dạo của ta và các em vợ. Con nhà đầu này, còn có một đống chai hiền đi. Chẳng lẽ con định để mẹ một mình gào khóc ở đây? Mẹ, nhất định đây không phải ý của Liễu Lan đâu. Liễu Lan, Quỳnh cho người ta một cơ hội nữa đi. Hai mẹ con này kẻ tung người hứng đúng là có sức kích động. Nếu là nguyên chủ chắc chắn một giây cũng không chịu nổi. Tỷ phu, chẳng lẽ Quỳnh lại bị ả hồ ly tinh này bê quặt nữa? Nam nhân quả nhiên đều không đáng tin. Thấy sắc là nảy sinh ý đồ. Liễu Lan, trước đây không phải ta không thích Quỳnh, chỉ là ta hơi ngại ngùng thôi. Nếu Quỳnh đồn nóng thì đến quán trọ. Đêm nay người ta sẽ trao thứ quý giá nhất cho Quỳnh. Thứ quý giá nhất? Chính là đêm đầu tiên của người ta. Tên tiểu tử này cắn câu rồi, muốn đấu với hai mẹ con ta. Ngươi còn non lắm. Trời ơi, con gái tội nghiệp của ta. Liễu Thượng Quệ tên khốn này, hôm nay ngươi buộc phải cho con gái ta danh phận. Nếu không, bà đây làm ma cũng không tha cho ngươi. Tỷ phu, không lẽ Quynh thật sự định cho ả hồ ly tinh này danh phận? Vậy chẳng phải chúng ta sẽ phải ra đường sao? Súc sinh, hôm nay ngươi không cho ta danh phận, ngươi xứng là nam nhân không? Cặn bã. Được thôi. Vậy trước tiên cô hãy chứng minh cô vẫn còn thứ đó đi, chứ không phải đã sớm trao thân cho tọa sơn hổ, mang thai con của hắn. Ngươi... Ồ, đúng ha. Hôm đó lúc tòa sơn hữu đến gây chuyện, rõ ràng chính miệng Lý Như Yên nói cô ta mang thai con của tòa sơn hữu. Một nữ nhân
mang thai con của người khác rồi thì lấy đầu ra đêm đầu tiên. Đúng đó. Các người bớt nói bậy đi. Bộ cô nương hoàn toàn trong sạch. Làm sao có chuyện chưa cả đi đã mang thai. Các người bớt có vu khống ta. Một cô nương si tình như vậy, tiếc là gặp phải một kẻ cặn bã. Nghe nói gã này tên Liễu Thượng Huệ, vì muốn chiếm đoạt 5 cô em vợ mà hại luôn cả vợ mình. Tên súc sinh này, chuyện gì cũng dám làm. Tỷ phu, giờ mọi người đang phẫn nộ. Chúng ta, cho dù mình mang thai con của tọa Sơn Hữu thì đã sao? Dù sao cũng mới 1 tháng, bụng vẫn chưa lộ ra. Liễu Thượng Huệ, nếu hôm nay ngươi không lấy ra được chứng cứ ta mang thai con người khác, thì ngươi buộc phải cho ta danh phận. Còn nữa, ta muốn ngươi và bọn họ cắt đứt quan hệ. Trời ơi bà con ơi, hôm nay mọi người phải đòi lại công bằng cho con gái ta nha. Đòi lại công bằng, đòi lại công bằng, đòi lại công bằng. Hai mẹ con này thật biết lôi kéo lòng người. Nếu không vạch trần họ thì mình và các em vợ e là không còn chỗ dung thân ở nơi này nữa. Phải nghĩ cách mới được. Có rồi. Nếu mình làm bụng cô ta lập tức to lên, chẳng phải có thể trực tiếp đập tan âm mưu của hai mẹ con họ sao? Mọi người đừng vội. Bây giờ ta sẽ cho Lý Như Yên một lời giải thích. Hệ thống, đổi cho ta một giọt linh lộ sinh trưởng. Mau linh. Tiêu hao 3 điểm tha thứ, đổi linh lộ sinh trưởng thành công. Lý Như Yên, ta quyết định bù đắp cho cô. Nào, đưa tay ra đây. Ta cho cô một bảo bối. Bảo bối? Cây hái tiền nhà ta còn một hạt giống khác. Ta giao nó cho cô. Thật sao? Hôm nay đúng là hơi to rồi. Nếu sân nhà mình có một cây hái tiền thì chẳng phải mình tiêu 10 kiếp cũng không hết sao? Liễu Lan, quả nhiên trong lòng Quynh vẫn có ta. Tỷ phu, chẳng lẽ Quynh định đưa cây hái tiền cho ả hồ ly tinh này sao? Không được, cút đi. Ta đang nói chuyện với tỷ phu các cô, liên quan gì đến cô? Liễu Lan, mau đưa ta đi, người ta chờ không nổi nữa rồi. Hạt giống của cây phát tài này cần có linh dịch đặc biệt kích hoạt mới nảy mầm được. Cô xòe tay ra đi. Cô ngậm nó trong miệng mới đảm bảo nó không bay hơi. Nào, há miệng. Liễu Thượng Huệ, chẳng lẽ Quynh vẫn còn thích ả hồ ly tinh lẳng lơ đó? Quynh có xứng với bọn ta, có xứng với đại tỷ không? Tỷ phu, Quynh quên trước đây cô ta đối xử thế nào với Quynh và bọn ta sao? Sao Quynh lại dễ dàng tin cô ta vậy? Tỷ phu, Quynh thực sự làm ta thất vọng quá. Hạt giống, đưa ta hạt giống. Được, hạt giống. Đưa cô ngay đây. Liễu Thượng Huệ, ngươi đang làm gì vậy? Bụng của ta đau quá. Bụng của ta đau quá. Không phải cô nói muốn ta tìm ra chứng cứ cô mang thai con của tọa Sơn Hổ sao? Bây giờ có chứng cứ rồi đó. Đây là nước ối. Người phụ nữ này sắp sinh rồi. Như Yên, bụng của con trao đêm đầu tiên cho tòa Sơn Hữu chẳng phải vào tháng trước sao? Cho dù có mang thai cũng không thể nào sinh nhanh như vậy được. Đúng vậy, sao có thể chứ? Chắc chắn là Liễu Thường Quỵ. Trong thứ hắn đưa cho con có độc. Hắn muốn hại con. Lý Như Yên, lúc nãy cô luôn miệng đói muốn trao đêm đầu tiên cho ta. Thứ cô cho là muốn ta lần đầu lên làm cha sao? Quả ra chúng ta đều trách nhầm tỷ phu rồi. Cho dù ta nói dối, cho dù ta lừa ngươi cũng không nên hãm hại đứa con 1 tháng trong bụng ta chứ. Ngươi còn thâm độc hèn hạ hơn cả ta và tọa Sơn Hữu. Vậy là bây giờ cô thừa nhận đứa con trong bụng cô là của tọa Sơn Hổ đúng không? Thứ ta cho cô uống là bảo vật Quan Âm Tống Tử ban cho, có thể khiến thai nhi lớn lên sau 1 đêm. Mọi người phụ nữ này mang thai con của ác bá tọa Sơn Hổ mà lại bắt ta chịu. Mọi người phân xử xem, loại phụ nữ này còn biết liêm sỉ không? Vô liêm sỉ, vô liêm sỉ, vô liêm sỉ, vô liêm sỉ. Quả ra chúng ta bị lừa, là ả hồ ly tinh bê quặt chúng ta. Đúng đó,
làm vào đây suýt đổ oan cho người tốt. Ta khinh. Vô liêm sỉ, vô liêm sỉ, vô liêm sỉ. Mọi người nghe ta giải thích. Nghe ta giải thích đi. Mẹ, mau đỡ con đi khỏi đây. Chạy cũng nhanh phết. Cuối cùng cũng gỡ được miếng keo dính này. Đi thôi, chúng ta đi tìm quán nào đó ăn mừng một bữa. Tiểu nhị, đem mấy món ngon nhất ở đây lên hết đi. Có ngay. Tỷ phu. Thử đi. Muốn rồi. Hổ đệ, có chuyện gì vậy? Ai làm ngươi sợ? Liễu Thượng Huệ. Sao hắn lại đến đây? Đây là cái tên si mê ả Lý Như Yên mà ngươi nói đó sao? Ngươi sợ gì chứ? Hắn không giống trước đây. Không biết tên tiểu tử đó học yêu thuật ở đâu, biến ra được tiền với lương thực, thậm chí còn biến lớn. Lần trước ta dẫn người tới nhà hắn, đã chịu thiệt lớn. Ngươi xem ngươi to xác thế này, đúng là nhát gan. Làm sao đi theo Hỗn Giang Long ta? Năm cô em vợ của hắn ta đã thèm từ lâu rồi. Vừa hay nhân cơ hội trả thù cho ngươi, bắt cả người lẫn tiền về tay chúng ta. Sao vậy? Đột nhiên cảm thấy sau lưng có luồng khí lạnh. Hèn chi quan gia ngõ hẹp, không ngờ lại đụng mặt Tòa Sơn Hữu. Tỷ phu, chúng ta có đồ ăn về nhà ăn đi. Thấy tên này đúng là mất cả hứng. Đi, về nhà. Đi. Đúng lúc các tiểu đệ đang trên đường đến, chúng ta ra đầu trấn chặn chúng lại, tóm gọn một thể. Đứng lại. Đi đâu đó? Bây giờ ăn mày hống hách thế này à? Xin ăn mà cũng rầm rộ vậy sao? Dớ dẫn. Đúng là có mắt như mù. Đây là đại ca ta, Hỗn Giang Long. Liễu Thượng Huệ, mấy ngày trước ngươi làm hổ đệ bị thương, hôm nay ta sẽ bắt ngươi phải trả giá gấp 10. Người này trông có vẻ mạnh hơn Tọa Sơn Hổ nhiều, xem ra phải cẩn thận. Đại ca ta là Hỗn Giang Long, giang hồ xưng là địch ngàn người. Dạng người, địch dạng người. Tiểu tử, nếu ngươi muốn giữ mạng, ông đây cho ngươi một cơ hội. Quỳ xuống dập đầu 3 cái, tự tác mặt mình 6 cái, rồi chui qua háng ông đây. Ông đây sẽ cân nhắc tha cho ngươi. Xin lỗi hổ đệ đi. Rồi giao 5 đứa em vợ của ngươi ra đây. Đám phụ nữ trên núi ta chơi chán rồi. 5 đứa các ngươi, ta muốn hết. Tòa Sơn Hữu, ngươi còn mặt mũi xuất hiện trước mặt ta? Lúc trước ngươi chạy khỏi nhà ta thảm hại thế nào? Đồ chó cậy gần già. Lúc đó tỷ phu ta mềm lòng nương tay, đúng ra nên tiễn ngươi đi đầu thai. Xem ra là trừ quà cho nhân gian. Tỷ tỷ, tỷ tỷ, tỷ tỷ. Con nhỏ này cũng mạnh miệng đó. Đợi ta bắt các ngươi lên núi, ta xử lý ngươi đầu tiên. Tam muội, muội không sao chứ? Yên tâm, ta chỉ dùng 1/10 công lực thôi. Ta còn chưa tận hưởng con nhỏ này, đâu nỡ làm nó bị thương nặng. Tên Hỗn Giang Long này quả nhiên khó nhằn. Muốn giải quyết bọn chúng, phải tính kỹ đối sách mới được. Đại ca, đừng khinh địch. Tên tiểu tử này nhiều chiêu trò, đừng để nó câu giờ thi triển yêu thuật. Đến lúc nó biến lớn thì rất khó giải quyết. Dở dẫn, trước sức mạnh tuyệt đối, mọi yêu thuật đều là trò cười. Chiêu Hỗn Nguyên Phích Lịch chưởng của ta có thể lấy mạng người ngoài 3 mét. Nếu hắn dám lộn xộn, ta cho một chưởng là đi đời ngay, hoàn toàn không có cơ hội biến thân. Hệ thống, đám tiểu đệ của Hỗn Giang Long vừa đông vừa giỏi võ, hay là ngươi mở cửa sau cho ta biến thân lâu hơn có được không? Biến thân tiêu hao nhiều năng lượng,
mỗi lần chỉ có thể duy trì 50 nhịp thở. Nếu dùng liên tục cơ thể sẽ nổ tung đó. Vậy ta cần ngươi làm gì chứ? Nếu đang đánh mà ta biến trở lại, không phải sẽ bị bọn chúng tiễn đi luôn sao? Hệ thống nhắc nhở, linh lộ ước nguyện có thể dùng để trồng các vũ khí tương lai, giải quyết rắc rối trước mắt. Có trồng được một chiếc xe tăng thiết giáp không? Được chứ, nhưng mà cần tiêu hao ngàn giọt linh lộ nguyện ước. Sao ngươi không đi cướp đi? Ta thật sự muốn bắn bỏ ngươi luôn. Đúng rồi, ta trực tiếp bắn bọn chúng là được mà. Hệ thống, cho ta một khẩu súng máy Gatling. Có thể cung cấp, nhưng phải chôn bạn trẻ xuống đất, rồi nuôi dưỡng bằng linh lộ ước nguyện mới thành hình được. Nói như vậy, chỉ cần tìm một cái mô hình rồi đem trồng là được. Nhưng mà phải nghĩ cách câu giờ. Có rồi. Chẳng qua chỉ là cá chạch dưới sông. Có gì mà hỏng hách chứ. Tiểu tử, ngươi chán sống phải không? Ông đây tên Hỗn Giang Long. Các ngươi đông như vậy, ức hiếp 5 cô em vợ của ta. Còn mặt mũi xưng là rồng à? Dám đấu tay đôi với ta không? Nếu như ngươi thắng, 5 cô em vợ của ta và toàn bộ tiền đều thuộc về ngươi. Còn nếu ta thắng, ngươi hoàn toàn không có cơ hội thắng. Ngươi có thể thắng Hỗn Giang Long ta còn chưa ra đời. Một tên nông phu mà dám thách thức Long ca, trại chủ Hắc Phong trại. Nó đang vội đi đầu thai sao? Ta thấy bây giờ chắc hắn tè ra quần rồi. Chẳng qua là đang cố gồng thôi. Các huynh đệ, cho tụi nó xem ông đây có bao nhiêu cách xử đẹp tên tiểu tử này. Nếu như ngươi lợi hại như vậy, có thể cho ta một nén nhang để chuẩn bị không? Không được. Đại ca, hắn đang câu giờ đi thi triển yêu thuật. Đến lúc hắn biến lớn thì rất khó giải quyết. Nếu ta mà thắng, ta còn biến lớn hơn hắn. Lớn vẫn là huynh lớn. Tiểu tử, giao 5 đứa em vợ của ngươi ra. Ta có thể cho ngươi thời gian một nén nhang. Nếu không người khác lại bảo Hỗn Giang Long ta bắt nạt một tên nông phu. Hết cách rồi. Để câu giờ, đành tạm thời để họ chịu thiệt chút vậy. Được thôi. Lên. Tỷ phu. Tỷ phu. Liễu Thượng Quệ, Quỳnh không định nhân thời gian một nén nhang bỏ chạy đấy chứ. Chất lượng nén nhang này không tốt. Xem ra ngươi cũng không may mắn lắm. Nén nhang này chỉ còn lại một nửa thôi. Tỷ phu, tỷ phu. Mềm thật. Các ngươi nghĩ tên tỷ phu vô dụng đó sẽ quay lại thật sao? Càng nhìn ta càng thấy ưng cái bụng. Đưa 5 đứa các ngươi lên núi, ta mở hàng từng đứa một. Khách quan muốn mua sách gì, gì cũng được. Cuốn trên tay ngươi đi. Đây là sổ sách của ta, không bán. Bớt nói nhảm, đưa đây. Biết dạy hồi tiểu học nên đăng ký lớp tranh thủy mặc. Bây giờ vẽ bản vẽ cũng không tới nỗi vất vả thế này. Xong rồi, cuối cùng cũng vẽ xong. Hệ thống, ta muốn linh lộ ước nguyện. Lần sinh trưởng này cần linh lộ ước nguyện gấp đôi điểm tha thứ. Chu kỳ sinh trưởng là 1 ngày. Đừng nói nhiều. Dồn tất cả điểm tha thứ vào cho ta. Ta muốn nó ra ngay lập tức. Đang đẩy nhanh tiến độ. Xong rồi. Thành công rồi. Cây nhang này sắp cháy hết. Tên phế vật Liễu Thượng Huệ chắc đã bỏ rơi các ngươi rồi. 5 đứa các ngươi đều lên núi làm áp trại phu nhân cho ta. Ôi thơm quá. Biến thái, mau thả bọn ta ra. Kẻ thức thời là Trang Tuấn Kiệt. Lần trước là do ta sơ ý, mắc bẫy của tỷ phu các ngươi. Lần này đưa các ngươi lên núi để các ngươi hầu hạ đại ca ta trước, sau đó tới hầu hạ ta. Tam tỷ, tỷ phu đi lâu như vậy vẫn chưa về. Không lẽ chạy luôn rồi à?
Nếu hắn dám làm vậy, dù ta có quá thành lệ quỷ cũng nhất định không tha cho hắn. Được rồi, hết giờ rồi. Cây Cây nhang rõ ràng vẫn còn một đoạn, sao ngươi lại nuốt lời? Ta đợi hắn lâu như vậy là kiên nhẫn lắm rồi. Các huynh đệ lục soát khắp thành, tìm cho ra tên nông phu Liễu Thượng Huệ, băm hắn thành trăm mảnh cho ta. Còn 5 mỹ nhân này ta đưa lên núi trước, để ta thưởng thức thay các ngươi. Ông đây cho phép các ngươi đi chưa? Ông đây cho phép các ngươi đi chưa? Tỷ phu thối, ta còn tưởng huynh định bỏ mặt bọn ta chạy luôn chứ. Tỷ phu, huynh cầm cái gì trên tay vậy? Lại là bảo bối gì nữa sao? Đúng vậy, thứ ta đang cầm là món bảo bối có thể giải quyết hết lũ cướp này trong gang tấc. Các em vợ, mau tránh ra. Tên phế vật, cầm miếng sắt dụng đó là hù được ta sao? Ông đây có cơ thể mình đồng da sắt, dù có chém vào đầu cũng chẳng hề hấn gì. Đừng nói là mình đồng da sắt, dù ngươi là Tôn Ngộ Không, ta cũng hạ gục ngươi trong chớp mắt. Nếu ngươi đã chán sống, ta cho ngươi toại nguyện, Hỗn Nguyên Phích Lịch Chưởng. Sao có thể chứ? Vậy là lấy mạng Long Ca rồi sao? Tỷ phu, tỷ phu, tỷ phu, đây là bảo bối gì vậy? Quy lực lớn quá. Tên của nó là Đại Từ Đại Bi Gatlin. Cái thứ này hồi nãy chỉ trong chớp mắt đã bắn Hỗn Chân Long nát như tương, mà bảo là đại từ đại bi. Trừ gian diệt ác cũng coi như là Đại Từ Đại Bi, có hiểu chưa? Hổ đệ, nhất định phải trả thù cho ta. Đại ca, huynh nhìn kỹ đi. Khốn kiếp, tên này kiếm đâu ra vũ khí đáng sợ vậy? Chỉ trong nháy mắt đã bắn Hỗn Giang Long thành tổ ong rồi. Giờ mình mà xông lên thì cũng đi đời. Thằng lằn ngồi núi, ngươi muốn trả thù cho cá chạch dưới sông của ngươi thì nhào vô. Lần này ta cho ngươi ra chiêu trước. Nếu đã như vậy, các huynh đệ đầu hàng. Ta nguyện bái Liễu Thượng Huệ làm đại ca dẫn đầu. Kể từ giờ làm trâu làm ngựa, không bao giờ phản bội. Bọn ta cũng tình nguyện đi theo đại ca mới Liễu Thượng Huệ. Núi đao biển lửa, quyết không từ nan, quyết không từ nan. Các ngươi chịu thua nhanh vậy à? Hổ đệ, con cá chạch nhà ngươi, đừng có làm thân với ta. Ta nói ngươi biết, ta là dân lành lương thiện. Ngươi là thổ phỉ, ai thèm xưng huynh đệ với ngươi? Đúng không đại ca? Cá chạch tiêu đời rồi, huynh bớt giận, thu hồi thần thông đi đại ca. Đại ca, ai thèm làm đại ca của đám thổ phỉ các ngươi? Nhưng mà hôm nay, nếu các ngươi chịu đến nha môn tự thú nhận tội, ta sẽ tha cho các ngươi một con đường sống. Cái này... Sao? Muốn nếm thử quy lực Gatlin của ta sao? Cái này ta quá bằng lòng luôn. Ta thích nhất là nhà lao, cứ như về nhà vậy. Bọn ta cũng vậy. Coi bản mặt của người kìa. Bây giờ chỉ bắt các ngươi vào nhà lao là quá hời cho các ngươi rồi. Tốt quá tỷ phu, nếu không có Quỳnh, bọn ta thực sự không biết phải làm sao nữa. Dĩ nhiên rồi. Vừa dùng hết sạch, đã tăng thêm 10 điểm tha thứ. Hiệu ứng cầu nguyện đã kết thúc. Hóa ra không phải vĩnh viễn. Thế này keo kiệt quá đi. Thôi kệ, chúng ta mau đưa đám người tọa sơn hổ tới nha môn. Đi thôi. Khốn kiếp. Mình và Thang Sư Gia vừa chuẩn bị xong quân mã thì kế hoạch tiêu diệt Hắc Phong trại, định bắt sống Hỗn Giang Long để thăng quan phát tài. Kết quả là để tên nông phu này hớt tay trên. Quyển lệnh, thấy các ngươi có công dẹp loạn bắt cướp, đặc biệt tới thưởng một tấm biển
Hỗn Giang Long và Tòa Sơn Hổ dù sao cũng là kẻ hung ác có tiếng trong quyện. Bọn chúng bị tỷ phu của ta tóm gọn. Quyện định không thưởng một căn nhà rộng hay vài mẫu ruộng tốt, mà chỉ phát một tấm biển này. Hơn nữa quyện lệnh cũng không chịu lộ diện sao? Đúng đó. Còn làm sơ sài cẩu thả thế này, thật khó coi. Nè, gần đây nhà huyện lệnh xảy ra biến cố, không thể phân thân. Hơn nữa, việc hành hiệp trượng nghĩa là điều mà người dân trong huyện nên làm. Ngươi muốn thế nào? Còn muốn bắt vài tên sơn tặc để lên làm đại tướng quân chắc. Biến đi. Ngươi... Đa tạ huyện lệnh khen thưởng, đa tạ sư gia và bộ khoái trao thưởng. Tên phế vật quá vợ Liễu Thượng Huệ này. 5 cô em vợ còn lại, trong đàn nào cũng đẹp như hoa như ngọc. Đợi ta tìm được cơ hội, sớm muộn gì ta cũng chơi hết các ngươi, bù đắp cho tổn thất công lao của ta. Cáo từ. Tỷ phu, chúng ta đi thôi. Hôm nay trời không còn sớm, chúng ta tìm quán trọ gần đây ở lại, rồi sáng mai khởi hành về nhà. Nào, đi thôi. Ấy, bên này. Ấy. Đi thôi, bên này. Nghe ta chỉ huy. Phiền quá đi mất, từ B đi. Cứu mạng. Đi nha. Các tổ tông nhỏ ơi, đợi ta với. Đợi ta. Thì ra bộ đầu Chu Đại Toàn nói, nhà quyện lệnh gặp biến cố lớn, là mẹ ngày ấy đang bị bệnh nặng, nằm liệt giường. Ngàn cân treo sợi tóc. Trên này nói, chỉ cần chữa khỏi cho mẹ quyện lệnh là có thể nhận được 500 lượng tiền thưởng. Phải chỉ chúng ta biết y thuật thì tốt rồi. 500 lượng. Mình chỉ cần lấy một giọt linh lộ chữa bệnh, đổi lấy 500 lượng. Đúng là lời to. Ấy, Quynh... Tỷ phu, sao Quynh lại cỡ tờ treo thưởng? Ê cha, đừng cỡ xuống, những lúc không có ai, mau dán lại đi. Nhiệm vụ trên đây, nếu Quynh không hoàn thành, chúng ta đều không giữ được mạng. 500 lượng bạc đó. Số tiền thưởng lớn thế này, sao ta có thể để rơi vào tay người khác? Nhưng mà tỷ phu, 5 tỷ muội bọn ta chưa từng thấy Quynh trổ tay ý thuật bao giờ. Bạc thì quý thật, nhưng còn phải giữ mạng chứ. Đây là mẹ của quyện lệnh, chữa không khỏi sẽ bị chém đầu đó. Ta đây nắm giữ bình báo thần nông. Đừng nói là mẹ huyện lệnh, cho dù là mẹ hoàng đế, ta cũng có thể giành người lại từ tay Diêm Dương. Các muội cứ yên tâm, mọi chuyện đều nằm trong tầm kiểm soát của ta, như Tịch như Nguyệt. Ngày mai các muội cùng ta tới nhà huyện lệnh thăm hỏi. Vậy còn ba bọn ta thì sao? 3 người các muội, chúng ta hiếm lắm mới lên huyện một lần. Các muội cứ đi dạo phố ghé mấy cửa tiệm, lát nữa ta sẽ đưa các muội ít tiền cứ tiêu xài thoải mái. Sắp tới chúng ta sẽ có 500 lượng bạc vào túi, nhà cửa cũng giải quyết xong rồi. Tỷ phu tuyệt quá đi. Tỷ phu, ngày mai ta đi cùng mọi người đến nhà quyện lệnh nha. Thêm một người cũng thêm một phần sức mà. Nếu muội đã nhất quyết muốn đi thì cứ đi theo đi. Hôm nay các người tới huyện nha, là vì chuyện gì đây? Hôm qua không phải đã phát một tấm biển để các người mang về treo tường, rạng danh tổ tiên rồi sao? Hôm qua bọn ta phát hiện một tờ treo thưởng ở cửa nhà trọ. Trên đó có viết mẹ huyện lệnh đang bị bệnh nặng, ngàn cân treo sợi tóc. Người xưa có câu, cứu một mạng người hơn xây 7 tòa tháp. Bớt nói nhảm đi. Ta thấy ngươi là đang động lòng với số tiền thưởng 500 lượng bạc. Ta cảnh cáo ngươi, trước đây không ít kẻ lừa đảo tự xưng danh y, tới chữa bệnh mà không có kết quả. Cặp giò của chúng đều bị châu bộ khoái phế hết, dứt ra đường ăn xin rồi. Sao hả? Ngươi muốn làm người tiếp theo? Yên tâm, dù chuyện này không thành, ta cũng không để 3 người đẹp này theo Liễu Thượng Huệ ra đường ăn xin đâu. Ngươi... Nhà ta rộng lắm, giường cũng to nữa. Hay là cô đi theo ta? Ta cho cô ăn sung mặc sướng, vui vẻ, khoái lạc. Bọn ta theo tỷ phu, cho dù có đói ngoài đường cũng không thèm dính dáng tới người. Nếu bọn ta gỡ bản, các ngươi cũng phải cho bọn ta gặp một lần, xem mẹ huyện lệnh bây giờ ra sao. Cứ ngăn bọn ta ở ngoài này, nếu gì 2 người các ngươi làm lỡ mất thời gian cứu chữa tốt nhất cho mẹ huyện lệnh, e rằng cái mạng hèn của 2 ngươi cũng không đền nổi. Liễu Thượng Huệ, ngươi... Ta đã mời An Danh Y nổi danh khắp kinh thành tới.
mới giữ được hơi tàn cho mẹ huyện lệnh. Kéo dài đến tận hôm nay, ngươi có bản lĩnh gì mà dám khoác lác như vậy? Nghe ý của ông chỉ mong mẹ huyện lệnh cứ thoi thóp mãi, để huyện lệnh mãi nhớ công lao của ông. Ngươi... Thang sư gia, sao ông không nói gì nữa? Chẳng lẽ bị tỷ phu ta nói trúng rồi sao? Trúng con khỉ. Mẹ huyện lệnh hiện giờ sốt cao không dứt, e là sắp tới ngày tàn. Ta có ý tốt khuyên bảo để các ngươi đừng nhúng tay vào. Không ngờ các ngươi lại không biết điều như vậy. Xem ra tình trạng của mẹ huyện lệnh còn nghiêm trọng hơn mình tưởng. Thang sư gia, trên tờ treo thưởng đâu có ghi mẹ huyện lệnh đã đến nông nổi này. Nếu đã như vậy, biết khó mà lui rồi chứ gì. Không, ta muốn đón khó mà lên. Phần thưởng này ta phải lấy bằng được. Thang sư gia, không lẽ tên tiểu tử này có phương thuốc gì hay? Nếu lỡ để hắn chữa khỏi bệnh cho lão phu nhân, tới lúc đó huyện lệnh cho hắn một chức quan trong nha môn, thì chén cơm của chúng ta tính sao đây? Bình tĩnh, hắn chỉ là một kẻ hèn, cùng lắm là có chút sức lực. Bây giờ lão phu nhân sắp trút hơi thở cuối cùng. Nếu lão phu nhân không qua khỏi, thì cứ việc đổ tội danh hại người lên đầu hắn, bắt hắn chịu trách nhiệm, sẵn tiện để hắn gánh tội chúng ta mua dược liệu kém chất lượng rồi ăn chênh lệch. Thang sư gia, tuyệt vời. Được thôi, bây giờ ta có thể dẫn ngươi đi gặp lão phu nhân, nhưng ngươi phải ký tên vào tờ giấy này. Nếu như chữa không khỏi, ngươi phải chôn cùng lão phu nhân. Được, ta ký. Thang sư gia, dẫn đường đi. Huyện lệnh đại nhân, An Danh Y, dĩ Liễu Thượng Huệ này đã ký giấy sinh tử với ta ở ngoài, đảm bảo với chúng ta có thể chữa khỏi bệnh cho lệnh mẫu. Một tên nông phu. Thang sư gia, ngươi không dẫn nhầm người chứ? Tên Liễu Thượng Huệ này ta chưa từng nghe nói là danh y phương nào. Nhìn cách ăn mặc, ta còn tưởng là ngỗ tác tới tiễn lão phu nhân. Tỷ phu, chúng ta có chủ quan quá không? Bà lão đó trông như sắp bị hắc bạch vô thường bắt đi rồi. Cứu sống được không? Yên tâm, đừng nói là ngàn cân treo sợi tóc. Cho dù hắc bạch vô thường đã tới rồi, thì ta đây cũng có thể giành lại người từ tay lũ quỷ sai đó. Đúng là không biết thì không sợ. Một tên nông phu cày ruộng, làm phiền ta chữa trị thì thôi đi. Bây giờ còn dám khoác lác trước mặt lão phu. Nếu ngươi mà chữa khỏi được, thì danh hiệu danh y của lão phu tặng ngươi luôn cho rồi. Vì ta đã ký giấy sinh tử, tất nhiên chắc chắn sẽ cứu được người. Hệ thống, linh lộ sinh trưởng trị bệnh cho người được không? Được chứ. Linh lộ sinh trưởng liên quan đến dạng dược sinh trưởng, có thể giúp cơ thể người tự phục hồi bất kỳ tổn thương nào. Để ta xem nào. Cũng được. Khá là khỏe mạnh. Huyện lệnh đại nhân, ta đảm bảo trong hôm nay, lão phu nhân đây có thể xuống giường nhảy nhót tung tăng. Ngươi nói mẹ ta có thể khỏi bệnh trong hôm nay à? Tỷ phu, Quỳnh đâu phải thần y. Nếu làm được chuyện này thật, thì Quỳnh chẳng khác nào thần tiên. Đúng là ăn nói vớ vẩn. Ta thấy tên nông phu này tới gây rối thôi. Bây giờ lão phu nhân sốt cao không dứt, đờm ứ khí kiệt, đại huyệt trên cơ thể kiệt quệ, gần như không qua khỏi. Cho dù là ta cũng chỉ miễn cưỡng duy trì tình trạng hiện tại. Sao ngươi có thể chữa khỏi cho bà ấy trong vòng 1 ngày? Có lý lắm. Nhưng mà An Danh Y, tình hình hiện tại của mẹ ta càng lúc càng tệ. Nếu tiếp tục kéo dài thế này cũng không phải cách. Cứu sống được người mới gọi là danh y. Còn ông chỉ làm người ta thoi thóp, cùng lắm cũng chỉ là thầy lang. Cô... An Danh Y,
Họ muốn chữa thì cứ để họ chữa đi. Dù sao tiền chênh lệch từ dược liệu, chúng ta cũng kiếm được không ít. Dừng đúng lúc thôi. Sẵn tiện, hôm nay đổ tội danh hại người lên đầu tên nông phu này. Chúng ta kim thiền thoát xác. Được thôi, nếu các ngươi đã muốn chữa, vậy để ta xem thử bản lĩnh của các ngươi. Nhưng nói trước, nếu lão phu nhân này có mệnh hệ gì, lão phu không chịu trách nhiệm đâu. Mời. Mẹ, mẹ đừng làm con sợ. Xem ra bệnh cũ lại tái phát rồi. Lần này ta sẽ không ra tay. Để xem tên nông phu chỉ biết cày ruộng này làm sao chữa khỏi cho người sắp lìa đời. Hệ thống, tiêu hao 3 điểm tha thứ, đổi cho ta linh lộ sinh trưởng. Đổi thành công. Mẹ không được xảy ra chuyện. Mẹ. Con à, mẹ đau khắp cả người. E là đã đến giờ phải về với trời đất rồi. Mẹ. Con đừng tốn kém. Mẹ. Tốn kém tiền bạc nữa. Mẹ, sau khi mẹ đi, con phải sớm cưới vợ, để nhà mình có người nối dõi. Mẹ, Quyện lệnh đừng vội. Bệnh tình không đợi người. Ta sẽ cứu bà ấy ngay đây. Quyền định đại nhân đừng quản. Nếu tỷ phu đã nói có cách, thì chắc chắn huynh ấy sẽ làm được. Ánh sáng này là... Đây là... Chẳng lẽ nói là hiệu ứng của hệ thống? Là thần lực đại từ đại bi của Dược Dương Bồ Tát đang lan tỏa khắp cơ thể. Dù gì, viên thuốc tiên này của ta xin được từ một vị cao tăng đắc đạo mà. Nhưng mà tỷ phu, sao lão phu nhân vẫn chưa tỉnh lại? Dược Dương Bồ Tát, cao tăng đắc đạo gì chứ? Ta thấy chỉ là trò che mắt thôi. Tôn Nguyện lệnh, ta xin nói thẳng, lão phu nhân đã hoàn toàn tắt thở. Có nghĩa là tên ông phu thối này đã hại mẹ của ngài mất mạng. Mẹ ta mất mạng rồi. Mẹ ta mất mạng rồi. Ôi trời, lão phu nhân, sao số bà khổ quá vậy? Tên ông phu khốn kiếp này vì muốn lừa lấy tiền thưởng của huyện lệnh, trực tiếp hạ độc bà rồi. Tên ông phu thối, ngươi đã ký giấy sinh tử ở ngoài kia rồi. Giờ đây, lão phu nhân đã cưỡi hạt quy tiên. Ngươi cứ đợi, đền mạng cho bà ấy đi. Người đâu? Lũ lừa đảo này hại mẹ ta mất mạng. Bắt hết chúng lại cho ta. Ta phải băm chúng thành trăm mảnh để tế vong linh mẹ ta trên trời. Tỷ phu, đều tại huynh thấy tiền mờ mắt, gây ra quả lớn thế này. Lần này, lỗi là do chúng ta. Muốn phản kháng cũng chẳng có lý. Không lẽ hệ thống bị lỗi, làm người ta mất mạng thật? Khoan đã, sao ta thấy hình như mẹ quyện lệnh vừa mới cử động một chút. Nhị tỷ, chắc là tỷ nhìn nhầm rồi đó. Có khi nào là hắc bạch vô thường đến bắt hồn phách của lão phu nhân? Còn lê mê gì nữa? Mau giải đám người Liễu Thượng Huệ ra pháp trường, xử trảm chúng, trút giận cho huyện lệnh đại nhân, báo thù cho mẹ ngày ấy. Giải tới pháp trường. Dừng tay. Dừng tay. Chẳng lẽ tên tiểu tử này thật sự chữa khỏi cho lão phu nhân? Là con đã trách lầm họ sao? Mau mau, buông Liễu thần y ra. Mẹ khỏe hẳn rồi à? Không chỉ khỏe hẳn, mà còn cả hơn lúc trước. Thuốc mà Liễu công tử đổ vào miệng mẹ thanh mát dễ uống, mát ruột mát gan. Không giống những thứ lúc trước An dành y cho mẹ uống, nuốt vào
cá quăng miệng đau rát như lửa đốt. Sau đó cả người đau đớn như thể ruột gan đang rút ra vậy. Có chuyện này nữa sao? Người đâu? Mau đem thuốc ở phòng sắc thuốc tới đây, cho Liễu thần y xem thử. Không được, nếu như vậy, chuyện trộm dược liệu kém chất lượng chẳng phải sẽ bị lộ sao? Đơn thuốc ta kê chắc chắn không có vấn đề. Tục ngữ có câu thuốc đắng giả tật. Thuốc đắng giả tật mà. Đúng. Nói Xuân không tính. Lần này bọn ta phải tận mắt xem thử thuốc người bóc có vấn đề hay không. Đại nhân không được. Các ngươi ngăn cản như vậy, chẳng lẽ là có gì mờ ám? Nhìn bề ngoài thì đúng là thảo dược quý hiếm. Đại nhân, ngài xem, lời của Liễu Thượng Huệ có thể chứng minh ta trong sạch rồi chứ? Đúng là đại nhân, dù cho ta 10 lá gan, ta cũng không dám cấu kết người ngoài để hãm hại mẹ ngài đâu. Mẹ, chẳng lẽ đã trách lầm An Danh Y? Ta chỉ nói nhìn bề ngoài không sao, chứ ta không nói là hoàn toàn không có vấn đề. Chứ ta không nói là hoàn toàn không có vấn đề. An thần y, ngươi đúng là mờ mắt vì tiền rồi. Đống dược liệu rác rưởi móc meo này cứ thế mà đổ vào miệng người, thì dù là Kim Cang La Hán đi nữa cũng trúng độc. Bắt hai tên này lại cho ta. Oan uổng quá đại nhân, oan uổng quá, đại nhân oan uổng quá. Sau khi ta mời An Danh Y đến, hắn nói với ta mẹ ngài không còn sống được bao lâu nữa. Châu Đại Toàn phụ trách mua dược liệu, liền khuyên hai bọn ta rằng dù sao dược liệu tốt đến mấy cũng không cách nào cứu được mạng mẹ ngài. Chi bằng cứ lấy thuốc kém thay thuốc tốt, kiếm một mớ. Tiền chênh lệch từ dược liệu đều chui hết vào túi của bọn họ. Ta không có tham gia. Xin đại nhân tha mạng cho ta. Các ngươi là cùng một ruột, đừng hòng trốn thoát. Người đâu? Mau giải An Danh Y và Thang Sư Gia vào đại lao. Sau đó bắt Châu Đại Toàn về đây cho ta. Dám vì tiền mà hại người. Giờ thìn ngày mai giải bọn chúng ra pháp trường, xử trảm thị chúng. Tiêu rồi. Bây giờ mình không đi, e là sẽ rơi vào kết cục giống Thang Sư Gia và An Danh Y. Bẩm huyện lệnh, chưa bắt được Châu Đại Toàn. Vàng bạc châu báu trong phòng hắn cũng không còn nữa. Dường như hắn biết trước mình sẽ bị bắt nên bỏ trốn rồi. Vậy thì dán cáo truy nã khắp thành. Phải bắt bằng được tên đó về để cho ta xử trảm mới thôi. Dạ. Ta bảo các muội đi dạo phố, sao mua nhiều đồ vậy? Điều này dĩ nhiên không phải phần của hai bọn ta. Có phần của ta nữa hả? Đương nhiên rồi. 5 tỷ muội chúng ta không thiếu phần ai. Tỷ phu, Quynh mang về cho nhà mình nhiều tiền bạc như vậy. Đây là phần của Quynh. Còn có thu hoạch bất ngờ nữa. Dù sao tỷ phu hoàn thành cờ treo thưởng của huyện lệnh có đến 500 lượng bạc. Mấy bộ đồ này đáng bao nhiêu tiền đâu. Hời cho Quynh ấy rồi. Liễu công tử, lát nữa ta sẽ cho người mang 500 lượng bạc cùng với số y phục này đến tận nhà cho cậu. Không cần cậu và gia quyến vất vả tự mang về đâu. Đa tạ huyện lệnh. Vậy bọn ta xin phép khởi hành về thôn, không nán lại nữa. Được. Sau này thường xuyên tới đây chơi nha. Bổn quan nhất định đích thân tiếp đãi nồng hậu, vì ân nhân cứu mạng là cậu. Được. Cáo từ. Cút. Không có tiền mà đến sòng bạc. Để ta thấy ngươi lần nữa, ta sẽ nhổ sạch răng của ngươi, để ngươi sau này chỉ có nước ăn phân. Đồ mắt chó khinh người. Sau này ông đây có tiền, sẽ nhét tiền xu vào bụng ngươi, cho ngươi mắc nghẹn. Ôi, đây không phải lão Triệu sao? Thua tiền nữa rồi sao? Thua con khỉ. Cô thấy ông đây còn tiền để vào gỡ vốn không? Sao ông lại hết tiền được? Nghe nói con rể ông Liễu Thượng Huệ vừa chữa khỏi bệnh cho mẹ Quyền lệnh, nhận được 500 lượng bạc tiền thưởng đó. Cái gì? 500 lượng? 500 lượng không chỉ trả hết tiền nợ của mình,
mà còn dư không ít vốn để chơi tiếp. 500 lượng này ông đây nhất định phải lấy cho bằng được. Ai vậy? Hôm nay cuối cùng cũng bắt được ngươi. 200 lượng ngươi nợ ta. Thấm thoát đã hơn nửa năm trôi qua. Tính cả tiền lãi, ít nhất cũng phải 250 lượng rồi nhỉ. Hôm nay nếu như ngươi không trả, ngươi có tin ta tháo luôn cái móng chó và 2 cái chân chó của ngươi không? Đừng mà Tiền quan nhân. Ngài cùng ta đến nhà con rể ta một chuyến. Nó sẽ thay ta trả tiền cho ngài. Bây giờ nó giàu lắm. Đừng nói là 250 lượng, 500 lượng nó cũng có. Có chuyện này sao? Thật mà. Ngươi dẫn đường đi. Khoan đã. Ngươi dám giỡn mặt với ta, có tin ta lấy mạng ngươi không? Không dám, không dám. Tiền quan nhân, mời lối này. Liễu Thượng Huệ, ta dẫn người đến thăm ngươi đây. Đứng dậy. Cha tìm tụi con làm gì nữa? Lúc đầu cũng tại cha mê cờ bạc, hai mẹ con treo cổ tự dẫn, mọi thứ trong nhà đều bị ba thua sạch. Bây giờ tụi con không muốn nhìn thấy cha nữa. Đừng mà. Ta còn nợ Tiền quan nhân 250 lượng. Hôm nay nếu như các con không trả thay ta, chắc chắn ông ấy sẽ lấy mạng ta đó. Nghe nói 5 cô con gái nhà lão Triệu, ai nấy đều đẹp như hoa. Hôm nay được gặp, quả nhiên danh bất hư truyền. Nếu mà đưa bọn họ vào Thanh Lâu tiếp khách, chắc là kiếm lại 250 lượng cũng không thành vấn đề. Liễu Thượng Huệ, nghe nói mấy năm trước có gì muốn theo đuổi Lý Như Yên, phá sạch gia sản, thậm chí còn ép người vợ Tào Khang là Triệu Như Ý vào đường cùng. Xem ra ngươi và Triệu gia cũng chẳng có tình cảm gì. 5 cô em vợ này ở lại bên cạnh ngươi cũng chỉ là gánh nặng. Thế này, ngươi giao 5 đứa đó cho ta hết đi. Ta sẽ bán họ vào Thanh Lâu tiếp khách. Số tiền kiếm được, ta chia ngươi một phần. Thấy sao? Nếu ta không đồng ý thì sao? Vậy ngươi định trả tiền à? Hay là muốn so tài với các huynh đệ đứng sau lưng ta? Nếu muốn đảm bảo mình và các em vợ sau này được sống yên ổn, cách tốt nhất chính là giải quyết cha vợ. Nhưng cha vợ tuy cặn bã, dù sao cũng là phận làm cha. Vậy phương án còn lại chính là giải quyết Tiền quan nhân trước mắt. Tên Tiền quan nhân này không biết đã hại bao nhiêu người tán gia bại sản. Mình trực tiếp thắng cho hắn không còn gì cả, cũng xem như thay trời hành đạo. Tiền quan nhân, nếu ông thích các em vợ của ta đến vậy thì lấy họ ra làm tiền cược. Cược một ván được chứ? Liễu Thượng Huệ, ngươi đúng là súc sinh. Ta dùng con gái ruột của mình làm tiền cược, còn chăm trước được. Ngươi chỉ là tỷ phu, cũng xứng lấy con gái cưng của ta làm tiền cược sao? Ngươi làm phản hả? Chỗ này làm gì đến lượt ngươi lên tiếng? 5 tỷ muội bọn ta đúng là có mắt như mù. Không ngờ Quynh cũng như lão già khốn nạn này đều không coi bọn ta ra gì. Các tỷ muội hết ở cái nhà này được rồi, chúng ta đi. Khoan đã. Trên đời này làm gì có đạo lý tiền cược đã lên bàn mà đòi rút lại. Mấy người các cô thành thật ở yên đó, ngoan ngoãn đợi ta thắng được các cô từ tay của Liễu Thượng Huệ. Nếu không, đừng trách ta động thủ. Các huynh đệ, lên. Khoan đã, khoan đã. Tiền quan nhân, họ là tiền cược, không thể rời đi. Nhưng ta là người đặt cược, ta đi nhà xí chắc là được mà nhỉ. Ván cược này hơi lớn, ta hơi mắc tiểu. Tỷ phu, không để Quynh định bỏ lại bọn ta rồi chạy mất. Đồ nhát cái. Đi mau đi. Đừng để lát nữa thua tới mức tè ra quần tại chỗ. Ta không chịu nổi mùi khai đâu. Bình ca, cho ta mượn đôi mắt tinh tường để ta nhìn được chính xác số nút trong hũ lắc xí ngầu đi. Ký chủ có thể dùng linh lộ ước nguyện trồng ra một chiếc kính xuyên thấu. Xét thấy ký chủ đang trừ hại cho chân, lần này hệ thống thu cấp đôi điểm tha thứ để tăng tốc nha. Được, đổi một linh lộ ước nguyện.
Có tác dụng gì đâu. Gõ vào cổng kính đi. Hóa ra là có bí mật. Đỉnh thật. Đi lâu như vậy, ta tưởng ngươi chạy mất rồi chứ. Chạy? Hôm nay ai cũng đừng hòng chạy. Chúng ta quyết đấu tới cùng. Khoan đã. Ngươi đeo cái thứ này là có ý đồ gì? Chẳng lẽ muốn dùng chiêu gì đó để giở trò gian lận? Nói thừa, tất nhiên phải giở trò rồi. Nếu không chắc thua ngươi đến mức quần lót cũng không còn. Chỉ là một món đồ may mắn thôi. Ông có thể kiểm tra tùy thích. Bất kỳ món đồ may mắn nào đứng trước thực lực tuyệt đối đều không có tác dụng gì cả. Lát nữa ta sẽ dạy ngươi một bài học để ngươi biết rõ ai là người sở hữu thực lực tuyệt đối. Một ván định thắng thua. Nếu ta thắng, 5 cô em vợ của ngươi ta sẽ mang đi hết. Còn nếu ngươi thắng, món nợ của nhạc phụ ngươi chúng ta sẽ xóa sạch. Để tình ngươi là lính mới, ta nhường ngươi. Hôm nay chúng ta đoán tài xỉu hay đoán chẳng lẽ? Đoán chẳng lẽ? Lão tử là đệ nhất quỷ thủ phố Nam Đại. Bao năm qua chưa ai thắng được ta. Hôm nay sẽ dạy cho ngươi một bài học. Được. Lẽ hay chẳng? Lẽ hay chẳng? Chẳng. Ta nghĩ là chẳng. Lẽ. Ta đoán là lẽ. Ngươi không biết chơi đâu. Để ta. Tiền cược lớn thế này mà. Tránh ra. Đừng mang giận xui cho ta. Ta đoán là lẽ. Thủ pháp của mình có thể đảm bảo lắc ra bất cứ số nút nào mình muốn. Bên trong chắc là 2 nút với 3 nút. Không ngờ bị hắn đoán trúng rồi. May là mình vẫn còn cách thay đổi. Ngươi chắc chưa? Mở đi. Vậy mở nha. Nếu ngươi mà thua, mấy cô em vợ của ngươi đều thuộc về ta hết đó. Chắc là lúc nãy hắn gõ bàn một cái đã làm thay đổi số nút của xí ngầu trong hũ. Đợi đã. Ta nghĩ lại rồi. Chắc hẳn là chẳng. Liễu Thượng Quệ, tiền cược lần này của Quynh là tương lai của 5 tỷ muội bọn ta đó. Quynh đổi tới đổi lui như vậy, tim ta muốn nhảy ra ngoài luôn rồi. Ta không tin. Lần sau ngươi vẫn đoán trúng được. Ngươi làm gì vậy? Đừng tưởng ta không biết ông định làm gì. Không ai được đụng vào cái nắp này. Để người khác mở. Thủ pháp của mình kín kẽ và cao siêu như vậy, bao nhiêu năm nay chưa ai nhìn ra. Sao hắn biết tay mình định giở trò? Phim cờ bạc Hồng Kông lúc nhỏ ông đây xem còn nhiều hơn số muối ngươi từng ăn. Chỉ chút thủ pháp này, ngươi chỉ lừa được người cổ đại thôi. Để ta mở. Không ngờ tỷ phu đoán trúng rồi. Liễu Thượng Huệ, quả nhiên là ngươi ăn may rồi. Tỷ phu, chúng ta thắng rồi. Các người, một cút khỏi nhà ta ngay. Liễu Thượng Huệ, nếu vận may của ngươi tốt đến vậy, ngươi còn dám chơi tiếp chứ? Tỷ phu, nếu chúng ta đã trả hết nợ thì đừng chơi tiếp nữa. Đúng đó tỷ phu, Quynh không được trở thành người giống như cha ta đâu. Nếu Quynh mà trở thành con bạc thì buổi tối lúc Quynh ngủ say, ta sẽ lén vế tay của Quynh. Sao vậy? Nữ nhân mới nói vài câu là ngươi không dám chơi nữa. Nam tử hán đội trời đạp đất, sao có thể để nữ nhân trói chân trói tay? Đúng đó, hiền tế. Vận may đang đến. Số tiền bao năm nay ta thua tiền quan nhân.
Ngươi giúp ta thắng lại hết đi. Chỉ cần ngươi giúp ta, ta gọi ngươi bằng cha cũng được. Tiền quan nhân dựa vào mấy trò bịp bợm, làm mưa làm gió ở sòng bạc cả năm nay, chưa vấp ngã lần nào. Bây giờ thua bởi mình. Một tay mơ trong mắt hắn đã mất sạch lý trí, bắt đầu hưng phấn rồi. Một khi ta đã quyết định giải quyết kẻ phiền phức như ngươi, sao có thể để ngươi chạy? Vậy nếu tiếp tục, chúng ta cược cái gì? Lần này, chúng ta tăng tiền cược. Cược 500 lượng bạc trên người ngươi, cùng với 5 cô em vợ này. Tiền quan nhân, ông làm vậy là muốn ta tán gia bại sản, mất hết tất cả sao? Tiền cược lớn như vậy, ta không theo nổi. Đồ nhát gan. Ta nhường ngươi, 1 đền 2. Thế nào? Ngươi dám theo không? Lúc nãy tiền quan nhân nói 5 cô em vợ của ta bán vào thanh lâu tiếp khách là 2.500 lượng, cộng thêm 500 lượng của ta là bằng 3.000 lượng. Nếu như ta may mắn thắng được tiền quan nhân, tức là 6.000 lượng. Đúng, không sai, chính là 6.000 lượng. Nếu ngươi thắng, nhiêu đây tiền đủ cho cả nhà ngươi tiêu tới đời chắc luôn. Vậy 6.000 lượng này, nếu ta thắng tiền quan nhân mà ông không đền nổi thì sao? Nực cười. Tiền mổ đây, mấy năm nay kiếm được cũng phải 1 vạn lượng. 6.000 lượng ít ỏi, ông đây đền được. Được, nếu tiền quan nhân đã nói vậy thì ta muốn thêm tiền cược. Ngươi còn gì để cược thêm? Mạng của nhạc phụ ngươi, cái mạng hèn của ông ta đối với ta chẳng đáng xu nào. Thêm mạng của ta? Nếu ta thua, ta đưa hết những gì mình có cho ông. Nếu ông thua, ông đưa hết mọi thứ của ông cho ta. Bây giờ ông còn dám chơi không? Tỷ phu định cược mạng với tiền quan nhân. Lần trước nhất thời sơ suất mới để ngươi thắng một ván. Lần này ta sẽ tập trung 12 phần tinh thần. Liễu Thượng Huệ ngươi sẽ chẳng có cơ hội đâu. Cho dù đặt cược hết gia sản, ta cũng không thể nào thua được. Được. Ông đây chưa bao giờ sợ ai trên bàn cược. Cái đầu trên cổ Liễu Thượng Huệ ngươi, hôm nay ta phải lấy cho bằng được. Liễu Thượng Huệ, Quynh điên à? Rõ ràng đã thắng một ván, còn muốn cược mạng với hắn. Sao Quynh lại chống hệt cha, cứ lên bàn cược là bất chấp tất cả vậy? Nam nhân các người, chẳng có ai tốt lành. Cha chưa bao giờ đặt cược mạng nha. Liễu Thượng Huệ là một con bạc, ta để phục đứa hiền tế như ngươi. Mấy năm nay tên họ Tiền này đã lừa biết bao gia đình, hại biết bao nhiêu người. Hôm nay mình sẽ thay trời hành đạo, để hắn cũng đếm thử cảm giác tán gia bại sản. Bớt nói nhảm, bắt đầu đi. Lần này chúng ta chơi so lớn nhỏ. Ngươi lắc trước. Được. Chắc là 2 con 5 nút. Vận may của tiểu tử ngươi không tệ, nhưng ở trước mặt ta vẫn còn kém xa. Chỉ cần lắc ra được 2 con 6 là ta thắng chắc. Trên đời này không có ai xứng thắng tiền của ta. 2 con 6, điểm lớn nhất. Liễu Thượng Huệ, người thua rồi. Ta còn chưa mở nắp ra, dựa vào đâu nói ta thua? Nè, quy tắc ở sòng bạc, người có cùng số điểm, ai mở nắp trước thì thắng. Nói cách khác, cho dù Liễu Thượng Huệ ngươi cũng lắc ra được 2 con 6 lớn nhất, thì người thắng vẫn là Tiền Chưởng Quầy. Các huynh đệ, bắt hết 5 cô em vợ này của Liễu Thượng Huệ rồi mang đi cho ta. Khoan đã. Liễu Thượng Huệ, lần này Quynh thực sự hại mọi người thê thảm rồi. Đã bảo Quynh rồi, biết dừng đúng lúc đi. Kết quả Quynh nói gì mà thay trời hành đạo, thực thi công lý. Giờ phải làm sao đây? Ai thay bọn ta thực thi công lý đây? Tỷ phu, không lẽ bọn ta thực sự sắp bị bắt vào thanh lâu sao? Liễu Thượng Huệ, tên phế vật nhà ngươi, đúng là không biết trời cao đất dày. Tội nghiệp 5 đứa con gái của ta,
Chưa kịp để ta bán đi thì đã bị tiền trưởng quầy bán trước rồi. Liễu Thượng Huệ, lát nữa ta sẽ đưa ngươi ra trước sân của nhà ngươi, ngay trước mặt 5 cô em vợ. Ta sẽ tự tay lấy đầu ngươi xuống. Cho dù ta có thua, cũng phải đợi ta mở nắp hũ lắc xí ngầu ra, để ta thua rõ ràng mới được. Các ngươi gấp gáp gì chứ? Mở hay không thì có ý nghĩa gì? 2 viên xí ngầu, chẳng lẽ ngươi còn có thể lắc ra điểm lớn hơn 12? Biết đâu được. Ta phải làm phép cho hũ lắc xí ngầu này. Không chừng nó sẽ mang đến cho ta một kỳ tích. Dù sao ta cũng thắng chắc rồi. Nhìn tên hề nhà ngươi giãy giụa vô ích trước mặt ta, với ta mà nói cũng là một trò vui. Hệ thống, nghĩ cách giúp ta với. Tiền quan nhân tội nghiệp nặng nề. Tôi có thể giúp ký chủ đối phó. Ký chủ có thể tiêu hao 3 điểm tha thứ đổi lấy linh lộ tài bảo. Tưới lên hũ lắc xí ngầu. Chỉ dùng hũ này để lắc, tuyệt đối sẽ không thua đâu. Thiên linh linh, địa linh linh, cho ông đây thắng ván này được không? Còn tưới cả nước sao? Sao vậy? Biết mình sắp tiêu đời rồi, muốn tranh thủ trồng hoa trên mộ của mình à? Ai nói ta thua mạng cho ông? Căng mắt ra mà nhìn cho kỹ vào. Rốt cuộc ai là người thắng? Sao có thể như vậy? Rốt cuộc ai là người thắng? Vậy cũng được. 14 điểm. Tỷ phu, chúng ta thắng rồi. Sao có thể như vậy? Liễu Thượng Huệ, ngươi gian lận. Mọi người đều đang nhìn mà. Xí ngầu, hũ lắc đều do ông chuẩn bị. Ông dựa vào đâu mà nói tỷ phu ta gian lận? Không đúng. Mắt kính của ngươi có vấn đề. Mắt kính đã cho ông xem trước rồi. Ông cũng kiểm tra rồi. Sao nào? Bây giờ không nhận à? Vậy chắc chắn ngươi đã dùng yêu thuật gì đó. Tiền quan nhân, ông động cái não heo nghĩ thử đi. Ta mà biết yêu thuật gì đó, tại sao không trực tiếp xử ông luôn? Như vậy chẳng phải sẽ đơn giản hơn sao? Đúng là ta gian lận đó. Nhưng ngươi không nhìn ra được. Ngươi làm gì được ta nào? Đúng vậy. Hiền tế của ta nói không sai. Tiền quan nhân, bây giờ gia sản của ngài thuộc về Triệu gia bọn ta hết rồi. Sau này cũng đừng gọi quan nhân nữa, gọi là tiểu tiền đi. Ta mặc kệ. Liễu Thượng Huệ, người gian lận, ván này không tính. Vậy thì báo quan đi. Báo thì báo, ai sợ ai? Tất cả quan lớn trong huyện nha đều quen biết ta. Ngươi không thắng nổi ta đâu. Ông bảo ông quen người trong huyện nha. Vậy vật này, ông biết là ai cho ta không? Huyện lệnh ban tấm biển này cho ngươi. Chẳng lẽ ngươi chính là người tiêu diệt Hỗn Giang Long, còn chữa khỏi bệnh cho mẹ huyện lệnh? Giờ ông còn tự tin là báo quan thắng được ta không? Ông có quan hệ đáng gờm hơn ta hả? Liễu Thượng Huệ, ngươi dám chơi với ta ván cuối cùng không? Tiền trưởng quầy, bây giờ gia sản của ông đã thua sạch, còn tiền đâu mà cược? Nếu ta đã đồng ý cho cậu cược mạng mình, thì cũng nên cho phép ta cược mạng ta. Chúng ta một mạng cược một mạng. Cả này đúng là kẻ nghiện cờ bạc thứ thiệt, vậy mà không chịu dừng. Được. Vậy hôm nay ta sẽ cho ông thua, tâm phục khẩu phục. Nhưng mà ông phải trả số tiền lúc nãy đã thua cho ta chứ. Hả? Cầm lấy. Tiếp theo chúng ta chơi đơn giản thôi. Đổ xí ngầu. Số nút ai lớn hơn, người đó thắng. Ông trước đi. Nhìn kỹ đi. Ngại quá.
3 con 6. Trời đất, lại là điểm lớn nhất. Hiền tế của ta, lần này thần tài còn phù hộ ngươi không? Tỷ phu, hay là chúng ta dừng lại đi. Huynh đã thắng cho ông ta tán gia bại sẵn rồi, không cần thiết đâu. Lên bàn cược rồi còn muốn chạy? Đừng hòng. Người đâu? Nếu hôm nay các ngươi không chơi ván cuối cùng với ta, ta sẽ tiễn từng người các ngươi xuống địa ngục. Tới lượt ngươi. Ông đang chơi gian một cách trắng trợn. Ông đây có đau. Chơi gian thì đã sao? Lắc đi, để ta xem ngươi lắc được gì hay ho. Xem ra ông vẫn chưa chịu bỏ cuộc. Được, ta sẽ cho ông thấy thế nào là thần cờ bạc thật sự. Ta có tổng cộng 216 điểm. Số điểm của ta lớn hơn ông gấp 12 lần. Sao có thể như vậy? Ngươi... Thật sự tức đến mất lìa đời à? Một kẻ nghiện cờ bạc mà tức tới lìa đời trên bàn cược. Nhưng cũng may, bị vậy là đáng đời. Nếu các ngươi không muốn ta báo quan bắt các ngươi lại, thì mau kéo gã này đi đi. Đừng tránh làm bẩn nhà ta. Đi đi, mau lên. Hiền tế à, ngươi thắng hết tiền của tiền quan nhân, giờ cũng gọi là đại phú hộ rồi. Hay là cho ta một ít? Nhạc phụ đại nhân, sao ông không cùng họ biến đi? Muốn ta đưa ông lên huyện nha sao? Triều đình cấm mua bán con cái. Nếu ông bị ta tố giác, sẽ bị chém đầu đó. Không được, ta sẽ ở lì đây luôn. Không đưa tiền thì ta không đi. Từ nay về sau, ta sẽ sống cùng các em vợ của mình, không liên quan đến ông nữa. Số tiền này là tiền Đoạn Tuyệt. Cút. Như Tịch Như Nguyệt, cất mấy viên xiến ầu đi. Đừng trách tỷ phu tuyệt tình với cha các muội. Ta chỉ muốn đóng cửa lại, cùng các muội sống bình yên, bù đắp cho các muội. Còn những người khác không liên quan tới ta. Tỷ phu, Huynh đừng nói vậy. Bọn ta đều nghe Huynh hết. Hơn nữa, lần này cha bị đuổi đi là ông ấy tự làm tự chịu. Bọn ta không trách Huynh. Đúng, bọn ta không trách Huynh. Yên tâm, ta nhất định sẽ cho các muội có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Cuối cùng cũng dọn dẹp cho phong cách lại về như cũ. Lúc nãy máu me đầm đìa ta còn chẳng dám nhìn. Bây giờ coi là sạch sẽ rồi. Tỷ phu, Huynh định xử lý số tiền của tiền quan nhân thế nào? Dù sao cũng là số tiền quan nhân gian lận mà có được. Phần lớn đưa quan phủ cứu trợ thiên tai. Chúng ta giữ lại 1.000 lượng là được. Cha cầm ngân phiếu đi rồi. Chắc sau này ông ấy sẽ không đến làm phiền cuộc sống của chúng ta nữa đâu. Đừng buồn nữa. Chúng ta vừa mới thắng lớn còn gì. Lát nữa ta chuẩn bị món ngon với rượu. Chúng ta ăn mừng một bữa. Được. Vậy ta ra trữ đâu? Được. Ta chẻ củi. Được. Vậy ta đi đun nước. Vậy ta rửa bát. Còn ta ngồi đợi ăn. Muội đi cánh nước. Đi thôi. Đi. Lại thêm được 15 điểm tha thứ. Dùng không hết. Hoàn toàn dùng không hết. Trời đất, không được nhìn, không được nhìn. Tỷ phu đang nhìn mình hả?
Tỷ phu, vừa nãy Quynh đang nhìn chị ta hả? Không có, không có. Tuyệt đối không có. Tỷ phu không phải loại người này. Dám nhìn mà không dám nhận. Đồ hèn. Muội, Tỷ phu, sao Quynh cứ nhất quyết phải đem số tiền thắng được từ tiền quan nhân quyên góp cho người nghèo vậy? Chúng ta giữ lại không tốt sao? tiền thắng do cá cược, giữ lại sẽ gặp quả báo đó. Hơn nữa chúng ta có cây hái tiền, không cần dùng tiền bẩn làm giàu cho bản thân. Nhiều tiền như vậy, Quynh nói bỏ là bỏ. Quynh nói sẽ cho bọn ta hưởng cuộc sống vinh hoa phú quý. Rốt cuộc khi nào mới được hưởng vậy? Không lẽ Quynh định sống kiểu an phận thủ thường? Hử? Cũng đúng, mình đã mất đi cuộc sống hiện đại có tủ lạnh, tivi, ghế sofa, sống lại vào thời cổ đại mà không sống một cuộc sống hơn người, chẳng phải uổng công tới đây sao? Nhưng cuộc sống vinh hoa phú quý đó, suy cho cùng vẫn phải dùng bàn tay lao động mới tạo ra được. Nhắc tới lao động, chúng ta còn một mảnh đất trống phải không? Chỉ bằng lấy nó trồng linh chi đi. Trồng linh chi? Linh chi gì vậy? Ăn được không? Sau một đêm ta cân nhắc kỹ càng, vắt óc suy nghĩ, đã nghĩ ra một cách kiếm tiền vô cùng tuyệt vời. Nói nghe xem, ý tưởng là gì vậy? Nói trước nha, lần này không được đem sự tự do của 5 tỷ muội ta ra cược nữa. Tam tỷ, tỷ vẫn còn giận hả? Hay cứ nghe thử tỷ phu nói thế nào đi. Cách kiếm tiền tuyệt vời này chính là trồng linh chi. Linh chi? Linh chi là cái gì vậy? Mấy cô nàng nhà nghèo này đúng là chưa trải sự đời. Linh chi là gì mà cũng không biết. Linh chi là dược liệu và thực phẩm bổ dưỡng quý giá. Chỉ có những người có tiền mới ăn được thứ này. Mục tiêu của chúng ta chính là trồng linh chi trên diện rộng, kéo giá linh chi xuống thấp. Nói nghe dễ lắm. Nơi này của chúng ta nghèo mấy trăm năm rồi. Cả hạt giống linh chi còn không có. Nói chỉ là nuôi trồng. Đúng đó. Vốn dĩ ta cũng quên rồi. Bây giờ mới nhớ ra. Hình như ta chưa từng thấy trong sách vẽ. Loại dược liệu quý giá như linh chi. Ta nhớ nó mọc trên rễ cây phải không? Nhưng mà dựa vào thời tiết và địa chất ở đây, chắc là khó trồng ra được lắm. Ta nói nó mọc được là nó mọc được. Hôm nay các muội cứ tới phòng ta. Ta cho các muội mở mang tầm mắt. Ta thấy chắc chắn tỷ phu muốn cho chúng ta xem mấy thứ không nên xem, nhưng ta không có chứng cứ. Đi thôi. Các muội xem, đây chính là linh chi siêu cấp mà ta đã dành cả đêm để nuôi trồng ra. Wow! Đây là giống linh chi siêu cải tiến mà đêm qua mình vất vả trả giá với hệ thống. Dùng 10 điểm tha thứ để đổi lấy linh lộ sinh trưởng nuôi trồng đó. Bất cứ nơi nào trên thế giới, chỉ cần có đất để trồng, cho dù là kẻ đá cũng có thể trồng được. Tỷ phu sắp đưa chúng ta làm giàu rồi. Tỷ phu, đúng là đất nhà mình đang trống, nhưng trời còn nắng đẹp. Chúng ta mau đem trồng linh chi siêu cấp của Quynh đi. Đúng đó, để ta cày đất. Nhìn các muội nôn nóng chưa kìa. Đi thôi, bây giờ chúng ta xuất phát. Đi thôi, đi thôi. Tỷ phu, chúng ta trồng giống linh chi này mất mấy ngày mới thu hoạch được. Chỉ cần 3 tới 5 ngày, ruộng nhà mình sẽ mọc đầy linh chi. Như củ cải vậy. Tuyệt quá, vậy là 5 tỷ muội chúng ta đều sắp thành phú ba hết rồi. Lúc nãy chúng ta trồng linh chi, ta thấy Lý Như Yên đi ngang qua. Thấy chúng ta sắp phát tài, cô ta về nhà chắc tức bốc khói luôn đó. Đúng đó, ta còn nghe cô ta lẩm bẩm nói gì mà muốn tỷ phu phải trả giá đắt, làm như mình giỏi lắm vậy.
Loại hồ ly tinh tai tiếng đó làm được trò trống gì? Chỉ giỏi cua môi múa mép thôi. Nào, uống trà đi. Nào. Đợi lúc ta chiếm được linh chi của Liễu Thượng Huệ, đến lúc đó ta sẽ xử lý vợ mình, rồi cưới nàng về nhà. Chàng đừng có hứa lèo với ta. Chàng có kế hoạch thực tế gì không? Mảnh đất nhà Liễu Thượng Huệ đang trồng hồi xưa là nhà của ta. Cụ cố ta chôn ngay kế bên đó. Bây giờ ta sẽ đi kích động người dân trong thôn, để bọn họ cùng ta giành lại mảnh đất này. Lấy lại đất rồi, linh chi tự nhiên cũng sẽ về tay thôi. Nói về xấu xa, không ai qua được chàng. Đương nhiên rồi. Muốn xấu xa hơn cũng được. Ban ngày ban mặt, phải để tối chứ. Còn chân này nữa. Tỷ phu, không xong rồi. Sao vậy? Tên lưu manh Dương Lão Tam ở thôn bên dẫn theo người thôn hắn đến, đào hết mấy cây linh chi siêu cấp trong đất nhà mình rồi. Bọn họ chán sống rồi sao? Gọi các tỷ muội khác, chúng ta qua đó xem thử là chuyện gì. Dương Lão Tam, mau trả lại linh chi siêu cấp cho nhà ta. Mấy cây linh chi này mọc trên mộ của cụ cố ta, là sản nghiệp tổ tiên của Dương gia, liên quan gì đến các ngươi? Đó là đồ trên đất nhà bọn ta. Người ở đây ăn không nói có, không sợ trời phạt gặp báo ứng hả? Nếu ông trời thật sự có mắt thì nên để sét đánh các ngươi trước mới đúng. Bà con ơi, mọi người nhất định phải đòi lại công bằng cho ta. Tên Liễu Thượng Huệ này vì muốn phát tài, vào nhà cướp bóc giữa thanh thiên bạch nhật, còn có thiên lý nữa không? Dương Lão Tam, mảnh đất này rõ ràng hơn 50 năm trước nhà các ngươi đã chuyển nhận cho nhà bọn ta. Còn là tổ tiên nhà ta bao dung mới để cho cụ cố người sau khi mất được chôn cất kế bên đất nhà ta. Các ngươi thì hay rồi, rõ ràng là các ngươi chiếm đất nhà bọn ta, mà còn vừa ăn cắp vừa la làng, đúng là không biết điều. Nhưng linh chi này thường chỉ mọc ở nơi lạnh lẽo khắc nghiệt. Ê, trăm dặm quanh đây cũng chưa từng thấy linh chi mọc. Chắc chắn là do tổ tiên Dương gia phù hộ. Nếu không, tại sao linh chi này mọc ngay gần mộ chứ? Nên mới nói, linh chi này là của Dương gia, không dính dáng gì đến Liễu gia nhà các ngươi. Bà con ơi, chúng ta không thể để Liễu Thượng Huệ bắt nạt như vậy được. Mọi người nhất định phải giúp ta đòi lại linh chi và mảnh đất này. Dương Lão Tam đã hứa với ta, chỉ cần hắn lấy được linh chi của Liễu Thượng Huệ thì toàn bộ thôn dân chúng ta đều có thể chia hạt giống linh chi. Liễu Thượng Huệ, làm người đừng tham lam vô độ. Ngươi đã có 5 cô em vợ xinh đẹp như hoa, còn được quyện lệnh thưởng 500 lượng bạc. Đây đều là phúc báo của ngươi. Nhưng nếu ngươi không biết đủ, còn muốn chiếm phúc trạch từ mộ tổ tiên người khác, coi chừng phúc báo biến thành tai họa, bị trời phạt đó. Nhìn bộ đồ mới các người mặc đi, rõ ràng là có cuộc sống tốt như vậy. Còn muốn chiếm chút lợi của thôn dân nghèo khổ như bọn ta, các người đúng là vô sĩ. Liễu Thượng Huệ, hôm nay nếu ngươi không trả mảnh đất và linh chi cho Dương Lão Tam, thì sau này bọn ta cũng chẳng làm lụng gì nữa, kéo hết qua nhà các ngươi sống. Các ngươi ăn gì mặc gì, bọn ta cũng phải ăn nấy mặc nấy. Bọn ta sẽ bám riết lấy ngươi. Có ngon thì ngươi diệt hết bọn ta đi. Liễu Thượng Huệ, đám thôn dân này không phải hạt ác bá như Tòa Sơn Hữu đâu. Nếu ngươi dám đụng đến một ngón tay của họ thì chắc chắn sẽ bị cả thôn phỉ nhổ tới cùng. Ngươi và 5 cô em vợ của mình cũng đừng hòng có lấy một ngày bình yên trong cái thôn này. Xem ra các ngươi định hùa nhau ức hiếp bọn ta. Bọn ta ức hiếp? Liễu Thượng Huệ, ngươi và 5 cô em vợ của mình trác tán vô độ, lục thân không nhận. Không chỉ bức tử vợ mình là Triệu Như Ý, nghe nói còn đuổi cả nhạc phụ đi nữa. Các người đều đáng bị trời phạt. Đừng nói nhảm nữa. Hôm nay bọn ta sẽ thay trời đòi lại công bằng từ các người. Lữ Như Yên, cô nói chớ chừng. Cô còn dám nhắc tới đại tỷ ta. Nếu không phải tại cô, đại tỷ ta đã không phải bỏ mạng. Các người cày đông hiếp yếu,
Kẻ đáng bị trời phạt là các người mới đúng. Tuy đám thôn dân này đang giở trò vô lại, nhưng nếu thật sự dùng biện pháp mạnh đánh họ một trận thì không nên chút nào. Bây giờ mình coi như đã hiểu thế nào là núi nghèo nước dữ sinh điêu dân. Phải nghĩ cách thôi. Có rồi. Dương Lão Tam, nếu ngươi đã nói là tổ tiên ngươi hiển linh, chiếu cố ngươi, vậy sao chúng ta không mời tổ tiên ngươi ra đây để đối chất trực tiếp? Liễu Thượng Huệ, ban ngày mà ngươi uống quá chén hả? Kêu tổ tiên ta ra đối chất sao? Nếu tổ tiên ta còn sống trên đời, sao để ngươi ức hiếp ta như vậy được? Tỷ phu, tổ tiên và Dương Lão Tam đã xuống một bao nhiêu năm, nếu muốn mời ra đối chất chắc phải xuống địa ngục mà mời. Dương Lão Tam này bắt đầu từ đời ông nội hắn, càng về sau càng lười, càng về sau càng khốn nạn. Cụ tổ hắn dưới suối vàng mà biết, chắc cũng chẳng yên lòng. Nếu hôm nay ta mời được cụ cố của ngươi ra đây, dạy dỗ tên mặt dày vô sĩ như ngươi, thì ngươi tính sao? Cụ cố ta, từ lúc sinh ra ta chưa gặp bao giờ. Trong nhà chỉ có mỗi tranh vẽ. Nè, nếu như ngươi cho ta gặp được người sống, đừng nói là trả lại linh chi cho ngươi, mà dù bắt ta làm trâu làm ngựa cho ngươi cả đời cũng được. Được. Hôm nay ta sẽ thu phục đồ trâu ngựa nhà ngươi. Hệ thống, chuẩn bị cho ta linh lộ ước nguyện, có thể làm người đã khuất hiện về trong chốc lát. Hôm nay ta phải thay mặt Dương gia, dạy dỗ loại con cháu hư đốn như Dương Lão Tam. Đã tiêu hao 3 điểm tha thứ, đã chuẩn bị xong linh lộ ước nguyện. Để tình quen biết bấy lâu, lần này sẽ không đòi thêm điểm tha thứ để tăng tốc. Được đó, hệ thống. Dương Lão Tam, hôm nay ta sẽ cho cụ cố của ngươi sống lại, mắng ngươi một trận tơi bời. Cụ cố ta đang ở ngay trên tường. Hôm nay ta nhất định phải xem thử ngươi làm sao để ông ấy hiển linh. Sao? Không dám cược hả? Ta hỏi ngươi, vì vụ cá cược này, ta không tiếc mạo phạm tổ tiên nhà mình. Nếu Liễu Thượng Huệ ngươi không thể làm cụ cố của ta hiển linh, thì ngươi đền bù thế nào? Toàn bộ ruộng đất của Liễu gia, linh chi và 500 lượng bạc của ta đều thuộc về ngươi. Được. Ta còn muốn Liễu Thượng Huệ ngươi sau này ra đường ăn xin. Còn 5 cô em vợ của ngươi nữa đều phải làm thiếp cho ta. Tỷ phu, sao có thể làm người đã mất sống lại chứ? Hay là Huynh cứ chia một nửa linh chi siêu cấp cho hắn là được rồi. Một tấc đất ta cũng không cho hắn. Càng đừng nói linh chi. Tin ta đi, ta mãi mãi là tỷ phu, có thể tạo ra kỳ tích của muội. Như Mộng, đi lấy một chậu đất. Dạ tỷ phu. Bà con à, đây là con chó ngoan của Dương gia sau này. Ta đặt tên cho nó là Tiểu Liễu. Sau này mọi người không được ức hiếp nó nha. Dương Lão Tam, ngươi đừng đắc ý, tỷ phu ta chưa chắc sẽ thua đâu. Diễn tiếp đi. Hệ thống, chuyện gì vậy? Đường xá xa xôi quá, ông cụ lặn lội tới đây cũng cần chút thời gian chứ. Ký chủ cần thêm giờ. Chờ hết một nén nhang, ta sẽ để cụ cố của ngươi đích thân dạy dỗ ngươi. Chờ con khỉ, ngươi cũng đâu phải là thần tiên, sao có thể làm người khác cải tử hoàn sinh? Bà con, chặn cửa lại cho ta. Bọn họ đã thua chúng ta rồi, không thể để họ chạy mất. Y phục của mấy mỹ nhân này đẹp thật. Lát nữa ta sẽ lột sạch đồ trên người bọn họ, mang về nhà cho vợ ta mặc. Mang con khỉ, mấy mỹ nhân này không ngon hơn mụ vợ của ngươi sao? Chúng ta xử Liễu Thượng Huệ xong thì mấy cô em vợ và đất đai nhà hắn đều là của chúng ta. Liễu Thượng Huệ, ông đây sẽ thiến con chó đực nhà ngươi trước. Con cháu bất hiếu Dương Lão Tam, thế tổ tiên sao không quỳ? Cụ cố. Đồ con cháu bất hiếu. Từ đời ông nội nhà ngươi ăn chơi trác tán, làm đủ chuyện xấu. Dương gia ta vốn có hàng trăm mẫu ruộng,
Vậy mà đến đời ngươi không còn sót mẩu nào. Nếu không nhờ Liễu gia khoan dung nhân hậu, ta đã thành cô hồn dã quỷ rồi. Vậy mà ngươi còn nghe lời ả đàn bà Lý Như Yên lẳng lơ đó dụ dỗ, cấu kết thôn dân, hãm hại ân nhân của ta. Cụ cố, con biết lỗi rồi. Con sẽ quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với Liễu Thượng Huệ. Liễu Thượng Huệ đại nhân, xin ngài đại nhân đại lượng để cụ cố của ta an nghỉ đi. Tất cả chuyện này đều là con tiện nhân Lý Như Yên bắt ta làm đó. Dương lão tam, tên khốn này, đừng có ngậm máu phun người. Rõ ràng là ngươi thèm muốn linh chi của Liễu Thượng Huệ, sao giờ đổ thừa cho ta xúi giục ngươi chứ? Ngươi nói bậy. Nếu ngươi còn dám nói dối, ông đây đâm ngươi luôn. Ngươi tới đây. Ngươi không đâm thì ngươi là con ta. Tiện nhân, còn dám ép ta. Ngươi tưởng ta không dám sao? Dương lão tam, ngươi cũng đừng hòng sống. Có án mạng. Có án mạng. Án mạng. Tuy là người đã mất, Dương gia ta cũng coi như tuyệt hậu. Con cháu thế này không giữ cũng chẳng sao, gây phiền phức cho cậu rồi. Cáo từ. Đi thôi, chúng ta về nhà. Tỷ phu, Huynh đang nghĩ gì vậy? Ta đang nghĩ linh chi này tuy tốt, nhưng cũng phải để thôn dân khác cùng hưởng chút lợi. Tỷ phu, nhà mình có sẵn đất mà, sao phải chia cho người khác? Linh chi là vật hiếm có, cũng là vật đáng giá. Hiện giờ đang lúc mất mùa, muội xem chúng ta trồng linh chi kiếm được tiền, thôn dân khác khó tránh khỏi nảy sinh lòng đố kỵ. Thay vì để tới lúc đó trở mặt, chỉ bằng bây giờ kéo họ cùng làm, cho họ có miếng ăn. Tỷ phu nói đúng lắm. Về báo ngay cho thôn dân biết tin vui này, rồi bảo họ cùng nhau tham gia vào. Vậy thì tốt quá. Này trưởng thôn, tới Liễu Thượng Huệ này trước đây không phải là kẻ lụy tình phản bội vợ sao? Sao chỉ sau một đêm lại kiếm ra được vật quý hiếm như linh chi? Người ta nói phát tài trong im lặng, vậy mà hắn còn muốn để cả thôn cùng trồng linh chi kiếm tiền. Ông nghĩ trong chuyện này liệu có gì khuất tất không? Cái thôn này chỉ có mỗi cậu là theo kịp suy nghĩ của ta. Liễu Thượng Huệ đó trước kia là hạng người thế nào, chúng ta đều biết rõ. Nay hắn phát tài, còn bảo mấy cô em vợ rêu rao gì mà báo đáp thôn dân. Ta thấy chắc chắn là hắn nhờ lừa đảo mới phát tài được. Trưởng thôn, vậy chúng ta còn ở ngoài này chờ hắn làm gì? Đã biết hắn là kẻ lừa đảo, chúng ta đứng đây chờ Liễu Thượng Huệ đó xỏ mũi dắt đi sao? Người ngu quá. Kế hoạch phát tài của hắn là giả, nhưng mà nếu linh chi của hắn là thật, hắn dám lừa chúng ta trực tiếp cướp hết linh chi của hắn, sau đó tự mình nghiên cứu. Đến lúc đó, người phát tài chẳng phải là chúng ta sao? Bởi vậy mới nói chỉ có ông mới xứng làm trưởng thôn, suy nghĩ luôn sáng suốt hơn bọn ta. Đi thôi. Mở cửa Liễu Thượng Huệ. Mở cửa. Mở cửa. Vẻ ngoài của linh chi này vừa nhìn đã biết chắc chắn là hàng thật. Các vị thôn dân, đây là linh chi siêu cấp cho ta nuôi trồng. Hiện giờ đang lúc mất mùa, ta cũng biết các vị thôn dân năm nào cũng bán mặt cho đất. Chẳng may gặp thiên tai dịch bệnh, coi như bao nhiêu tiền đổ sông đổ biển. Ăn không đủ no, mặc không đủ ấm. Ta tin chắc mọi người đều chán ngán cuộc sống này rồi. Hôm nay Liễu Thượng Huệ ta nguyện ý mang hạt giống linh chi này cùng với phương pháp nuôi trồng dạy miễn phí cho mọi người. Chỉ cần mọi người chăm chỉ làm lụng, chờ tới lúc thu hoạch, ai nấy đều có thể xây nhà lầu, ăn thịt heo. Sao cảm giác mấy thôn dân này không hào hứng chút nào? Liễu Thượng Huệ, đồ lừa đảo. Liễu Thượng Huệ, đồ lừa đảo. Liễu Thượng Huệ, đồ lừa đảo. Dừng lại đã.
Mọi người dừng lại đã. Có phải mọi người hiểu lầm gì không? Tỷ phu ta dạy miễn phí cho mọi người trồng linh chi mà. Chỉ cần nhà mọi người có đất là có thể cùng bọn ta trồng linh chi rồi. Đồ miễn phí mới là đồ đắt nhất. Các ngươi nghĩ bọn ta ngốc sao? Người đó chắc chắn là muốn để bọn ta trồng mấy thứ kỳ lạ, nhân cơ hội phá đất của bọn ta. Đến khi bọn ta không có cơm ăn, lại cho bọn ta vay nặng lãi, bóc lột bọn ta. Sao mọi người có thể vu khống bọn ta như vậy? Lúc trước, Liễu Thượng Huệ là tên nhà nghèo có tiếng trong thôn. Chỉ trong thời gian ngắn đã cho mấy cô em vợ của mình được ăn ngon mặc đẹp. Người dân trong thôn chưa từng thấy các ngươi xuống ruộng làm việc. Nếu không phải lừa đảo, chẳng lẽ là tiền từ trên trời rơi xuống? Tiền ăn ngon mặc đẹp của bọn ta là tỷ phu ta chữa bệnh cho mẹ Quyện Lệnh. Ông ấy thưởng cho bọn ta. Lòi đuôi cáo rồi nha. Tên Liễu Thượng Huệ đó học y bao giờ? Tên ngốc như hắn mà chữa bệnh cho mẹ Quyện Lệnh sao? Ta khinh. Toàn là dối trá. Bọn ta không thèm tin đâu. Mang tấm biển qua đi. Đây là tấm biển huyện lệnh ban cho ta. Mọi người không tin lời ta nói, nhưng tấm biển do huyện lệnh ban đủ để làm chứng rồi nhỉ. Cái thứ đó, nếu tìm được một người thợ khéo tay làm một tấm biển giả, cũng không có gì khó. Liễu Thượng Huệ ngươi, nếu đã quyết tâm muốn lừa gạt bọn ta, thì tất nhiên diễn kịch phải diễn cho trót. Đúng vậy. Lúc trước đem tấm biển của huyện lệnh cho Tiền Quan Nhân xem, tuy hắn là kẻ nghiện cờ bạc, nhưng ít ra cũng từng trải sự đời. Còn đám thôn dân quê mùa này, trừ phi huyện lệnh dẫn quan sai tới đây, nếu không nói thế nào họ cũng không chịu tin. Nếu mọi người đã không tin ta, vậy ta sẽ tự trồng trước. Đến khi mọi người thấy thành quả thu hoạch của ta, mọi chuyện tự khắc sẽ sáng tỏ. Giải tán hết đi. Muốn bọn ta giải tán cũng được, nhưng phải giao linh chi trong tay ngươi ra. Nghe nói mấy ngày trước, Dương Lão Tam ở thôn bên cạnh và tình nhân của hắn Lý Như Yên, cả hai đều vì linh chi của ngươi mà mất mạng. Nói là vật không lành, giữ nó lại chỉ mang đến tai họa cho thôn dân. Ngươi giao nó cho ta, ta đi tìm một thầy pháp trừ tà, tiêu hủy nó. Đúng, giao linh chi cho trưởng thôn, giao linh chi cho trưởng thôn đi, giao linh chi cho trưởng thôn. Không đời nào, ta không bao giờ giao linh chi cho ông. Vậy thì đừng trách bọn ta thô lỗ. Bà con, cướp lấy linh chi trong tay Liễu Thượng Huệ cho ta. Ông, dừng tay. Huyện lệnh đại nhân, tới Liễu Thượng Huệ này lấy một tấm biển huyện lệnh giả, nói mình chữa khỏi bệnh cho mẹ ngài. Đến được ngài tặng, ngài mau bắt hắn lại, tống hắn vào đại lao đi. Tấm biển này đúng là ta tặng cho cậu ấy. Liễu Thượng Huệ cũng đúng là đã chữa khỏi bệnh cho mẹ ta. Hôm nay ta đích thân đến nhà cậu ấy chính là để thăm hỏi cậu ấy. Giờ linh chi thì sao? Chuyện kêu bọn ta trồng linh chi để làm giàu chẳng lẽ là thật à? Về chuyện linh chi, trồng trọt, ta không am hiểu lắm, nhưng mà ta tin tưởng nhân phẩm của Liễu công tử, cũng từng chứng kiến bản lĩnh vượt xa người thường của cậu ấy. Huyện lệnh đại nhân, ta định giúp thôn dân cùng làm giàu, nhưng lão trưởng thôn này chắc chắn đã nhắm trúng linh chi của ta, muốn chiếm làm của riêng. Huyện lệnh đại nhân, có thể trị tội ông ta không? Trưởng thôn này đã nhậm chức mấy chục năm, rất có uy tín. Nếu cậu muốn dẫn dắt thôn dân cùng làm giàu, chắc chắn phải để các thôn dân tận mắt chứng kiến linh chi trong tay cậu thật sự mọc được trên đất của họ. Người xưa có câu, tai nghe không bằng mắt thấy. Nếu hôm nay ta trồng số linh chi trong tay vào đất của một nông hộ nào đó, mà trong đất mọc ra được linh chi, thì ông tính sao? Linh chi này ta chỉ nghe nói mọc ở rễ cây hoặc trên thân cây, chưa từng nghe nói có thể mọc trong đất. Đất mà mọc ra linh chi, mọc con khỉ. Nếu thật sự như ngươi nói, thì ta nhường chức trưởng thôn này cho ngươi. Ai thèm chức trưởng thôn của ông? Nhưng ngay từ đầu, rõ ràng ông đã lấy bụng tiểu nhân đo lòng quân tử. Thật sự không xứng với chức này. Nếu ta thật sự trồng ra được linh chi, thì sau này ông phải từ chức trưởng thôn. Được, cứ theo ý ngươi. Vậy nếu không mọc ra được linh chi thì tính sao? Ta sẽ đưa hết linh chi trong tay cho ông, đồng thời dẫn theo các em vợ của ta rời khỏi thôn này. Tỷ phu, nghe bọn họ nói điều kiện sinh trưởng của linh chi hết sức khắc nghiệt. Quỳnh có chắc tìm đại một mảnh đất là có thể trồng ra không? Ta nói được là được. Liễu Thượng Huệ, ta chấp nhận vụ cá cược này. Lát nữa tìm cho hắn miếng đất nát nhất trong thôn. Xong việc, ta không để cậu thiệt thòi đâu.
Trưởng thôn, ông cứ chờ mà xem. Chúng ta đi. Đi thôi. Tỷ phu chưa bao giờ làm ruộng, không biết lấy đâu ra tự tin lớn đến vậy. Năm tỷ muội chúng ta e là thực sự phải cùng huynh ấy ly hôn xa xứ rồi. Đây, trồng đi. Không phải nói trồng trong đất sao? Người bưng hòn đá ra là có ý gì? Ê, trên hòn đá này không phải đất sao? Người ăn gian, người chơi xấu. Trồng được. Ta không hối hận. Ta thấy tên Liễu Thượng Huệ này bị chúng ta bức điên rồi. Tỷ phu, huynh trúng kế của bọn họ thật rồi. Bọn họ bảo huynh trồng trên đá, huynh cũng nghe. Linh chi này e là dùng cách gì cũng khó mà trồng ra được. Liễu Thượng Huệ, ta thấy bây giờ ngươi muốn nhận thua rồi nhỉ? Nếu nhận thua, vẫn còn kịp đó. Chỉ cần ngươi ngoan ngoãn giao linh chi trong tay ra, ta có thể cân nhắc chừa cái chuồng chó đầu thôn cho các ngươi ở. Ta có thể cân nhắc chừa cái chuồng chó đầu thôn cho các ngươi ở. Hệ thống, linh lộ sinh trưởng để thúc đẩy linh chi siêu cấp đã chuẩn bị xong chưa? Chuẩn bị xong rồi. Nếu muốn nhanh chóng để linh chi mọc đầy trên đá thì cần 3 phần linh lộ sinh trưởng, tổng cộng tiêu hao 9 điểm tha thứ. Tới đây, chúng ta cho đám nhà quê này mở mang tầm mắt. Liễu Thượng Huệ, tưởng thứ hắn đang cầm là bình cam lộ của Bồ Tát chắc. Chỉ cần tưới vài giọt đã muốn làm linh chi mọc ra từ đá. Thôi thì để tình bà con láng giềng, lát nữa tìm cho hắn một đại phu giỏi để khám đầu óc đi. Liễu Thượng Huệ, cả buổi rồi, hòn đá này còn chẳng mọc được ngọn cỏ. Mau giao linh chi của ngươi cho trưởng thôn đi. Nếu không bọn ta không khách sáo đâu. Ngươi qua đây. Ta đảm bảo ngươi chớp mắt một cái là nó sẽ mọc đầy linh chi. Đồ lừa đảo, để ta diễn với ngươi một chút, cho ngươi hoàn toàn từ bỏ. Ta nói nó mọc được thì chắc chắn nó mọc được. Dớ dẫn, linh chi mọc trên đá đã vô lý lắm rồi. Nó còn chớp mắt một cái là mọc ra ngay. Ngươi khoác lác gì vậy? Lắm lời. Ngậm cái miệng của ngươi lại. Nhìn cho kỹ đi. Ngươi chán sống hả? Trời đất. Sao có thể như vậy? Tỷ phu lợi hại quá, tỷ phu lợi hại quá. Trưởng thôn, đúng thật là linh chi. Liễu Thượng Huệ, chắc chắn ngươi dùng thuật che mắt để lừa người. Cúi mặt xuống nhìn cho kỹ vào. Đây mà là thật sao? Liễu Thượng Huệ, không lẽ ngươi là thần tiên hạ phàm? Thần tiên thì ta không dám nhận, chỉ là giỏi hơn tên phế vật như ông một chút thôi. Thượng Huệ ca, chúng ta từ nhỏ đã lớn lên cùng nhau. Huynh cho ta trồng linh chi trước được không? Liễu ca, à không, Liễu gia, nhà ta có 3 mẫu đất, ngài nhất định phải dạy ta, cho ta trồng chung với. Biết rồi. Thế này đi, ai muốn trồng linh chi thì xếp hàng ở đây, rồi đến chỗ em vợ ta đăng ký. Được. Này, bạn nghe nói chưa? Liễu Thượng Huệ ở thôn bên cạnh, tên tiểu tử đó đang dẫn dắt cả thôn trồng linh chi. Mới đầu ta cũng không dám tin, sau đó thấy rất nhiều người trong thôn họ, nhà nào cũng đào hầm để trữ linh chi. Ôi, là linh chi thật cả. Ê chà, đó là bảo bối mà, cả đời ta còn chưa được thấy nữa là. Ôi chao, chuyện tốt như vậy sao không đến lượt ta nhỉ? Chứ gì nữa. Giờ ngày nào nhà họ cũng cá thịt lên đình. Năm cô em vợ của cậu ấy ngày nào cũng có đồ mới để mặc. Bây giờ có rất nhiều cô nương cướp bám sau đuôi ta, ngày nào cũng nhờ ta giới thiệu cho Liễu Thượng Huệ. Ta đang định dẫn một tốp sang Liễu gia đây. Nếu hoàn thành chuyện tốt này thì ta với ông nhà ta nửa đời sau không cần lo cái ăn cái mặc nữa, đúng đó. Tỷ phu, tới bắt bọn ta đi. Xem tỷ phu làm sao bắt các muội nè.
Các muội ở đâu vậy? Tỷ phu, tỷ phu, tỷ phu, tỷ phu. Tỷ phu tới bắt ta đi. Ở đây, ở đây. Ở đâu? Mới sáng sớm ra, các muội không để ta ngủ yên. Muốn làm gì vậy? Quỳnh còn dám nói hả? Nam nhân như Quỳnh xuống bộ rồi cũng không yên thân. Mau dậy cho ta. Ra xem bao nhiêu nợ phong lưu của Quỳnh tới tìm tận nhà rồi kìa. Không lẽ Triệu Như Nguyệt biết nội dung trong giấc mơ của mình? Tỷ phu, sáng sớm nay có một nhóm nữ nhân kéo tới nhà chúng ta. Nữ nhân? Nữ nhân nào vậy? Nữ nhân? Nữ nhân nào vậy? Bà mối. Bà mối? Đến giới thiệu nam nhân cho các muội hả? Tỷ phu, Quỳnh hồ đồ thật hay là đang giả vờ vậy? Họ dẫn mấy cô nương đến đây để giới thiệu cho Quỳnh đó. Cho ta. Liễu quan nhân, hôm nay ta giới thiệu cho cậu cô nương cực phẩm ở thôn bên. Cô ấy không chỉ chịu dàng hiền thục mà còn đảm đang tháo vát. Quan trọng nhất là cô ấy không chê cậu từng cưới vợ. Là lừa hay là ngựa? Nói miệng ai tin? Dắt ra đây cho ta xem thử đi. Được thôi. Tới đây, tới đây. Nào, nào, nào. Cô nương tới rồi. Cô nương, cho đại gia xem đi. Có phải cực phẩm không? Cực phẩm cái nỗi gì? Thì đợi khi nào nhà bọn ta cần người nấu ăn, hẳn kêu cô ấy tới. Đổi. Còn nhiều lắm. Để ta đổi cho cậu người khác. Quan nhân, mau xem người mà ta giới thiệu cho cậu. Kiểu thực dụng chắc chắn rất giỏi làm việc đồng áng. Người này. Người này, đợi khi nào nhà bọn ta cần người bảo vệ, mời cô ấy tới sẽ hợp lý hơn. Ê, đi. Đổi. Còn nhiều lắm. Đi. Ai da cô nương mà. Ai da, một cô nương xinh đẹp như tiên. Nào, mau lên, lại đây. Cuối cùng cũng có một người ra dáng. Người này hài lòng chứ? Hài lòng, khá là hài lòng. Cô ấy không những không đòi nhà mà không đòi sính lễ nữa. Vậy đòi cái gì? Ây da, cô ấy chỉ muốn cậu tốt với cô ấy và 11 đứa con nhỏ là được. Bà nói cái gì? Ta biết các người muốn gì rồi, mang về đi. Nếu không đủ ta còn nhiều hơn nữa. Không, sau này các người đừng tới làm phiền ta nữa. Sau này nếu các người giới thiệu mỹ nhân cho ta, nhất định phải là mỹ nhân tuyệt sắc. Nếu không đừng bước chân vào cái cửa này. Đi. Nhiều lắm, còn nữa mà. Tốn công ít linh chi mới tiễn được mấy ôn thần đó đi. Tỷ phu tiễn bọn họ đi rồi, cuối cùng chúng ta cũng được yên tĩnh một chút. Bây giờ tỷ phu nổi tiếng khắp vùng này, e là sau này còn nhiều rắc rối như vậy. Mọi người nói xem, sau này có khi nào tỷ phu sẽ rời bỏ chúng ta không? Người trăng qua như Quỳnh ấy, không sớm thì muộn. Không được, tỷ phu tốt như vậy, vừa có thể bảo vệ chúng ta, vừa cho chúng ta ăn ngon mặc đẹp. Thay vì để người ngoài hưởng lợi, Chi bằng cái gì? Chi bằng giữ cả người lẫn trái tim Quỳnh ấy ở chỗ tỉ muội chúng ta. Thế nào? Các muội đang bàn tán gì vậy?
Sao mặt ai cũng đỏ bừng vậy? Tỷ phu, trong mấy người bọn ta, rốt cuộc Huynh thích ai nhất? Ta thích ai trong số các muội? Trẻ con mới lựa chọn. Người lớn như ta